Cô phù thủy nhỏ này vừa mới chịu đả kích thất nghiệp đã va ngay phải con đũy thất tình. Sóng trước chưa qua sóng sau đã kéo đến. Sát thương quá lớn khiến cô chìm đắm trong đau khổ. Lúc này cô chỉ mong có một vị bạch mã hoàng tử tới nắm lấy đôi tay cô. Câu được ước thấy, điều ước của cô đã thành hiện thực. Thế nhưng bạch mã của cô sao mà giống hàng Shopee quá vậy trời. Bạch mã hoàng tử này không những khó tính khó nết mà còn thích bắt bẻ người khác. Miệng lưỡi của anh thì chua ngoa chẳng khác gì mấy bà bán cá ngoài chợ. Thật ra vị bạch mã hoàng tử này chính là phiên bản nâng cấp của Đường Tăng. Thế nhưng Đường Tăng này lại không hề ăn chay. Liệu chuyện tình éo le của bạch mã hoàng tử phiên bản Shopee và cô phù thủy nhỏ này sẽ đi về đâu? Tháng Nam cô phù thủy xinh đẹp mỗi ngày đều miệt mài phụ bếp tại khách sạn Từ Kinh. Mặc dù đi làm thuê nhưng lúc nào Tháng Nam cũng giữ tác phong của một tổng giám đốc. Khi mọi người đang tất bật với công việc bộn bề, Tháng Nam mới lề mề đi tới. Thế nên chẳng có gì khó hiểu khi vừa mới tới nơi cô đã bị bếp trưởng quạt cho một trận. Tháng Nam bắt đầu công việc với một rổ hành tây mà nhìn thôi đã đủ ngất ngây lòng người. Thấy cho cô ăn hành như vậy vẫn chưa đủ, bếp trưởng còn bổ sung thêm một rổ tôm và một rổ khoai tây cho đủ đầy. Cái cũng không được nên Tháng Nam hậm hực lôi đồ nghề vào bên trong làm việc. Bên ngoài bếp trưởng báo cho mọi người biết tin ngày hôm nay khách sạn sẽ tiếp đón một vị khách vô cùng quan trọng. Tháng Nam đang gọt khoai tây đến mỏi nhừ tay thì cậu đệ tử của cô đi vào mè nheo. Giờ phút này cậu chỉ muốn được Tháng Nam nấu cho mình một đĩa cơm rang thần thánh. Thế nhưng Tháng Nam nào có đồng ý. Nhà bao việc cơm với chẳng rang cái gì. Mặc cho Tháng Nam ngó lơ cậu ta vẫn không ngừng lải nhải bên tay cô. Cả cái khách sạn này không một ai có thể nấu được món cơm rang thơm ngon bổ dưỡng như Tháng Nam. Ta nói trình độ rang cơm của Tháng Nam phải ngang tầm các đầu bếp Michelin chứ không hoa. Đã vậy còn có đầu bếp Vương ở bên không ngừng nài nỉ Tháng Nam. Thấy cả hai đã nói đến khan cả giọng, cuối cùng Tháng Nam cũng mủi lòng đồng ý với hai vị khứa không mời mà tới này. Thế nhưng đổi lại cậu đệ tử phải thay Tháng Nam hoàn thành công việc của mình. Trong lúc gọt rau củ cậu đệ tử bỗng nhận ra có gì đó sai sai. Nhưng vì đĩa cơm rang ngon nhất cái nách của Tháng Nam nên cậu đành chấp nhận. Sau một hồi miệt mài nấu nướng, cuối cùng đĩa cơm rang ngon tuyệt cà là vời của Tháng Nam cũng đã hoàn thành. Thế nhưng khi ngửi thử, Tháng Nam bỗng phát hiện đĩa cơm vẫn còn thiếu gia vị. Thế nên cô đã để cậu đệ tử ở lại trông chừng, còn cô đi tìm thứ gia vị còn thiếu đó. Đang định xử lý đĩa cơm trên tay thì tiếng điện thoại vang lên liên hồi. Hết cách cậu đành phải đặt đĩa cơm xuống rồi ra ngoài nghe máy. Thế nhưng lúc này ngọn lửa đã bùng cháy, cả căn phòng chìm trong biển lửa. Đúng lúc này Lộ Tấn, vị khách quan trọng mà bếp trưởng nói lúc sáng, cũng đang đi lang thang ở bên ngoài. Cô vội tìm đủ mọi cách để có thể dập lửa. Lộ Tấn tới nơi thấy đám cháy liền châm điếu xì gà với mục đích làm chuông báo cháy kêu vang. Tháng Nam mang theo chậu nước từ đâu chạy tới. Không nghĩ nhiều, cô thẳng tay hất chậu nước vào người anh. Anh cầm chậu nước trên tay cô đội lên đầu rồi kích hoạt vòi chữa cháy. Trước khi rời đi anh không quên dùng chậu nước úp lên đầu cô bé ngốc. 1 phút 30 giây sau, Tháng Nam đã bị sếp gọi tới văn phòng khiển trách. Sau khi mắng cô như tát nước, ông ta quyết định trừ nửa tháng lương của cô. Đúng lúc này điện thoại của sếp tổng gọi tới. Sau khi bị sếp tổng mắng lây, ông ta quyết định cho Tháng Nam lượn cho nước nó trong. Sau khi tắm rửa sạch sẽ nằm nghiêng ráo nước, Lộ Tấn bắt đầu kiểm tra tay nghề của đầu bếp trong khách sạn. Thế nhưng món nào được bưng ra là Lộ Tấn chờ ê chê món đó. Đám đầu bếp sau khi nhận được phản hồi liền cay con chim cú quyết định xử hội đồng vị khứa này. May mà có sếp ngăn cản, nếu không thì chẳng biết chuyện gì sẽ xảy ra. Trong khi cả bếp đang bí ý tưởng không biết nên mang cho vị thượng đế kia món gì thì cậu đệ tử bỗng lên tiếng. Cậu ta muốn mang món cơm chiên thần thánh của Tháng Nam cho vị khách kia nếm thử. Không còn cách nào khác, ông sếp quyết định mang món ăn đơn giản đó lên. Vừa nhìn thấy đĩa cơm, Lộ Tấn liền lắc đầu từ chối. Nhưng khi mùi hương từ đĩa bốc lên, anh bỗng ngăn giám đốc lại. Anh vui vẻ thưởng thức đĩa cơm thơm nước mũi đó. Vừa nếm thử một miếng, Lộ Tấn đã tưởng tượng được cách làm ra đĩa cơm ngon nhất cái nách này. Chẳng bao lâu sau, đĩa cơm đã bị chén sạch sành xanh. Nhìn đĩa cơm sạch bong sáng bóng, lão giám đốc cười như đời ươi ăn phải bà. Lộ Tấn muốn được gặp đầu bếp đã làm ra món ăn nhưng đã quá muộn. Cô đã bị giám đốc đuổi cổ ngay trong ngày hôm nay. Thấy Lộ Tấn thất vọng rời đi, lão giám đốc lo toát mồ hôi hột. Bên này sau khi bị cho thôi việc, Tháng Nam liền được cô bạn thân rủ đi đánh ghen. Vừa tới nơi, Tháng Nam đã thấy một chiếc Ferrari sang xịn mịn đang đỗ ở đó. Tưởng là xe của tên cha nam, Tháng Nam liền hiên ngang ngồi trong xe đợi chủ nhân của nó xuất hiện. Mãi cho tới khi cô bạn thân gọi điện báo tin, Tháng Nam mới biết bản thân đã nhầm tòa nhà. Cô đang định đánh bài chuồn thì Lộ Tấn bỗng từ đâu xuất hiện. Tháng Nam định múa rìu qua mắt thợ nhưng ai ngờ chủ nhân chiếc xe lại là người đang đứng trước mặt mình. Sau khi biết chuyện, Tháng Nam liên tục xin lỗi Lộ Tấn nhưng anh không chịu bỏ qua cho cô. Để có được bằng chứng, anh bắt cô lên xe biểu diễn lại màn đánh ghen nhầm của mình thêm một lần nữa. Biết mình đã sai, Tháng Nam không ngừng cúi đầu xin lỗi Lộ Tấn. Thế nhưng trong lúc vô tình cô đã thổi bột mì khắp người anh. Lộ Tấn cay con chim cú lập tức để lại số điện thoại của mình rồi bắt Tháng Nam phải đền bù tổn thất. Tối đó Lộ Tấn cô đơn trong căn phòng rộng lớn tổ chức sinh nhật một mình. Đúng lúc này anh thư ký đi vào tặng quà rồi rủ Lộ Tấn đi nhảy đầm. Thấy Lộ Tấn từ chối, anh ta liền quyết định tự đi một mình cho nhàn cái thân. Đã vậy trước khi đi anh ta còn cố tình thổi nến của Lộ Tấn. Thật là hết nước nói mà. Khi màn đêm buông xuống, Lộ Tấn vô tình tới ăn đêm tại quán ăn nhỏ của ông Tháng Nam. Vừa nếm thử một gắp mì anh đã phải ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa bởi hương vị của nó. Anh đi vào tận bếp muốn tìm người đã nấu ra món ăn này. Vừa thấy người lạ bước vào, ông Tháng Nam đã hỏi anh vào đây làm cái khỉ khô gì. Thấy ông nội đang không để mắt tới mình, Tháng Nam liền đánh bài chuồn.
Lộ Tấn cầm chiếc thìa Thắng Nam đánh rơi trên tay hỏi ông về vị đầu bếp nữ đã nấu ra món mì. Thế nhưng ông lại đáp ở đây chẳng có nữ đầu bếp nào cả. Mang theo nỗi thất vọng không nói thành lời, Lộ Tấn quay gót bỏ đi. Sáng hôm sau thấy anh thư ký định sờ mó chiếc thìa, Lộ Tấn lập tức giằng lại. Lộ Tấn trân trọng chiếc thìa chẳng khác gì hoàng tử trân trọng đôi giày thủy tinh. Thấy vậy anh thư ký liền thắc mắc là cô lọ lem nào đã khiến anh như vậy. Lộ Tấn không đáp mà chỉ ngượng ngùng quay người bỏ đi. Bên này Thắng Nam đang ở nhà ăn không ngồi rồi thì cậu đệ tử vác mặt tới. Bởi Lộ Tấn muốn ăn món cô nấu nên cô đã được sếp duyệt cho đi làm lại. Lúc này Lộ Tấn cùng anh thư ký đang đợi đồ ăn của vị đầu bếp bí ẩn. Thư ký nhắc nhở Lộ Tấn phải biết giữ hình ảnh. Dù có ngon đến đâu cũng không nên ăn hết sạch sành xanh. Thế nhưng sau khi đồ ăn được mang lên, Lộ Tấn đã chén hết sạch. Suýt chút nữa là anh ăn luôn cả cái đĩa chứ chẳng chơi. Biết bản thân đang vô cùng quan trọng, Thắng Nam liền tới tìm giám đốc để thương lượng. Cô muốn được tăng lương và thăng chức lên làm đầu bếp. Thấy giám đốc không đồng ý, Thắng Nam liền quay xe đi về nhà ngủ. Hết cách, lão giám đốc chỉ có thể đồng ý với yêu cầu của cô phù thủy nhỏ. Không dừng lại ở đó, Thắng Nam còn đòi bắt tay với giám đốc như hai người anh em. Lúc này lão giám đốc đã cay hơn Chin Su nhưng chẳng thể làm được gì. Tại bếp, Thắng Nam đang định nấu nướng dọn dẹp thì lão giám đốc ngăn lại. Từ giờ phút này trở đi, việc duy nhất cô phải làm là phục vụ đồ ăn thức uống cho Lộ Tấn bất kể đêm hay ngày. Dù có đang ngủ say mà Lộ Tấn yêu cầu thì Thắng Nam cũng phải bật dậy nấu đồ ăn cho anh. Còn lại thời gian khác cô có thể đứng chơi. Sau đó hai người bạn của cô đến tổ chức tiệc ăn mừng Thắng Nam thăng chức. Ba người ăn uống la lối om sòm làm Lộ Tấn ở phòng bên không thể làm việc nổi. Đến đêm mọi người say sưa hết. Hai người bạn kia đi về để lại Thắng Nam một mình ở trong phòng. Cô muốn cảm ơn Lộ Tấn nên ra ban công rồi nhảy sang nhà anh. Lộ Tấn bên này nghe tiếng động ngoài ban công nên chạy ra kiểm tra. Vừa mở cửa bất ngờ Thắng Nam xông vào ôm lấy anh nói cảm ơn vì anh đã giúp cô có được công việc này. Vừa nói được một câu cảm ơn thì cô đã nằm ngất lịm ra sàn. Anh định gọi lễ tân mà họ ngủ mất tiêu rồi. Vậy nên anh đành cố đánh thức cô. Anh thấy cô say mềm rồi thì lại phải bế cô lên giường, sau đó phải vào đi tắm. Sau đó ra ngoài lại thấy cô lăn xuống đất nên anh lại đỡ cô lên giường. Anh thư ký về phòng thấy có cô gái lạ trong phòng Lộ Tấn thì vô cùng bất ngờ. Lộ Tấn giải thích rằng Thắng Nam là cô gái phá xe anh và hai người không hề có làm gì làm anh thư ký bất ngờ. Càng bất ngờ hơn là cô sang phòng anh bằng đường lan can rồi giờ nằm vật ra giường như vậy. Anh thư ký muốn vào phòng hỏi cho rõ nhưng đến khi vào phòng thì đã không thấy người đâu. Sáng hôm sau Thắng Nam kể lại chuyện cô say xỉn xong sang gặp Lộ Tấn cho cô bạn nghe. Hóa ra cô vẫn nhận ra người đàn ông trước mặt là người đã bị cô phá xe lần trước nên đã giả vờ say. Sau đó nằm vật ra sàn và cố giữ bình tĩnh giả vờ như mình rất say. Rồi cô vô tình nhìn cảnh anh tắm và nghe được câu chuyện của hai người ở ngoài. Cuối cùng cô lấy giày của anh chạy mất mật. Hôm sau đi làm, Lộ Tấn đột nhiên ra một đề tài nấu ăn từ rượu vang cho đầu bếp. Thắng Nam vui vẻ nhận lấy tờ thực đơn. Lộ Tấn ăn xong thấy rất hài lòng nên yêu cầu được gặp Thắng Nam. Cô liền từ chối ngay nhưng ông giám đốc lại cứ bắt đi gặp. Bằng không cô sẽ không có tiền thưởng. Lộ Tấn bên này đang chờ đợi thì được anh đệ tử của Thắng Nam đi đến gửi món quà của cô cho anh. Mở ra xem thì thấy trái trứng gà nên anh hiểu ý cô không muốn gặp mình. Anh thấy nữ đầu bếp này thú vị quá nên càng phải đi gặp. Anh đệ tử định chặn lại nhưng bị dọa tí đã tránh sang một bên mất rồi gọi báo cho Thắng Nam biết. Thắng Nam bên này định chuồn đi thì thấy Lộ Tấn đi đến. Cô lập tức quay xe, không may mất luôn chiếc khăn đội đầu. Anh ra ngoài tìm cô nhưng cô giờ đây đã bịt khẩu trang mất rồi. Hai người vừa lướt qua nhau, Lộ Tấn liền gọi Thắng Nam lại rồi cố tình trả lại chiếc khăn và nói nhận nhầm người. Lúc cô nhận chiếc khăn anh đã đoán chắc người phụ nữ này là người đầu bếp của anh. Đến chiều ông giám đốc gửi thực đơn của Lộ Tấn đến bếp. Lần này là 10 món làm từ khoai tây khiến Thắng Nam đau đầu bất lực. Càng bất lực hơn khi anh yêu cầu cô chỉ được làm một mình. Đã vậy lại còn là bữa ăn đêm nữa. Đến đêm cô lao đầu vào làm. Hai anh ăn xong thấy rất hài lòng. Sau đó Lộ Tấn lại gửi cho Thắng Nam một đơn dài như cái đường quốc lộ làm cô phát điên lên. Hai anh chàng được một lần thưởng thức rất nhiều món ngon trên đời trong đêm đó. Thắng Nam bên này vẫn miệt mài làm đến tận sáng mà hai anh vẫn vui vẻ thưởng thức. Đến khi mang món cuối lên với ý xin tha thì hai anh mới dừng lại. Thắng Nam cũng đã ngủ gục luôn ở trong bếp. Đến sáng Lộ Tấn ngồi nói chuyện với ông chủ tịch khách sạn về chuyện mua lại khách sạn. Ông ta còn tự hào khi thấy Lộ Tấn hài lòng với món ăn của nhà hàng thì bị anh mỉa mai. Chắc ông ta định bán khách sạn cho anh với giá của nhà hàng mất. Ở bên này cô bạn Chiêu Đệ đến tìm Thắng Nam đang ngủ trong bếp. Cô ta dịu dàng thân thiết kéo Thắng Nam dậy. Thắng Nam liền hiểu ngay ý định vay tiền của Chiêu Đệ khi thấy thái độ của cô ta. Thắng Nam không cho cô kịp nói đã từ chối cô rồi chui xuống ngủ tiếp. Chiêu Đệ liền nói sẽ giúp cô trả nợ Lộ Tấn thì cô liền sáng mắt đứng dậy. Cô ngoan ngoãn như con mèo quấn chủ. Chiêu Đệ nhờ Thắng Nam giúp mình có một bộ đồng phục của phục vụ. Sau đó Chiêu Đệ nóng bỏng đi đến hồ bơi làm anh thư ký ở dưới bể đứng hình. Ông sếp đi đến tìm cô thấy Thắng Nam ngủ gục ở bếp thì bắt cô ra ngoài hóng gió để tỉnh táo. Nếu không sẽ trừ lương của Thắng Nam. Ở bên ngoài Lộ Tấn đang vui vẻ nói chuyện điện thoại còn Thắng Nam đằng sau đang ngắm nhìn con rối to ở sân. Cô thấy bên cạnh có một con rối hơi khác đang nằm nên đã bật công tắc làm con rối đẩy Lộ Tấn ngã xuống hồ bơi. Lúc sau ông sếp cùng Thắng Nam đến tận phòng để tặng hoa và xin lỗi Lộ Tấn. Anh thư ký cũng không tính toán gì rồi nhắc cô mau chóng bồi thường cho Lộ Tấn. Ở trong phòng Lộ Tấn ngơ ngác nằm trên giường bệnh không hiểu tại sao cô lại hay báo với mình đến vậy.
Anh thư ký liền nghĩ hai người đang yêu nhau quá nên mới cắn nhau đau như vậy. Ở bên này thằng Nam chuẩn bị về thì lại có thực đơn từ Lộ Tấn. Anh yêu cầu cô nấu món súp tình yêu. Cậu đệ tử thấy vậy liền nghĩ là do Lộ Tấn đang thích thằng Nam mất rồi làm cô suy nghĩ rồi tặc lưỡi bỏ qua. Cô lại miệt mài làm súp cho anh. Bên này Lộ Tấn sốt ruột đợi mãi không có đồ ăn nên đi xuống bếp tìm thằng Nam. Anh gọi lớn thấy không có ai mà lại nhìn thấy nồi súp ở bếp. Thế nên anh đã lén ăn vụng để rồi bị ngộ độc vì nấm chưa chín. Thằng Nam liền cho anh uống nước rửa bát rồi đè lên người tát anh túi bụi để anh nôn ra. Cũng may Lộ Tấn cũng đã thành công nôn hết đống nấm đã nuốt phải. Nhưng mồm anh lại ợ ra bong bóng khi bị đè vào bụng. Thấy hay nên thằng Nam cứ đè vào bụng anh mãi để chơi đùa với bong bóng. Sáng hôm sau Lộ Tấn rất suy vì bị lộ video thằng Nam tát anh. Anh thư ký liền an ủi anh chỉ cần không ngại là được. Rồi anh thư ký rủ anh ra ngoài ăn. Vừa ra đến cửa Lộ Tấn bất ngờ thấy ông giám đốc cùng thằng Nam và một đám tiếp tân ở ngoài xin lỗi anh. Lộ Tấn cố giữ bình tĩnh mắng thằng Nam một trận rồi quay vào phòng. Lúc sau thằng Nam bị ông sếp đuổi việc mặc dù đã giải thích do mình không cố ý làm. Vậy mà ông sếp vẫn đuổi cô làm thằng Nam rất cay con chim cú. Ở nhà hàng Lộ Tấn ngồi ăn mà chẳng món nào vừa ý dù đã đổi qua mấy lần. Thế nên anh lập tức bỏ về. Thằng Nam bên này ngồi ở nhà thì anh thư ký gọi đến đòi tiền. Thấy thằng Nam hung dữ mắng chửi mình thì anh tức giận dọa cô ra tòa nói chuyện rồi cúp máy. Thằng Nam sợ phát khóc vì biết lần này đã không còn gì để cứu vãn nữa rồi. Cũng may cô lại nhớ đến ông nội mình rồi tự nhiên cười hạnh phúc. Cô đến gặp ông nội năn nỉ xin tiền ông. Năn nỉ không được thì liền dọa sẽ đi gặp bố cô thì ông đồng ý cho cô đi gặp bố cô luôn. Cô lại nài nỉ thì ông mủi lòng. Mà khi nghe đến con số thì làm ông phát sốc. Thằng Nam năn nỉ ỉ ôi mãi ông mới chịu đồng ý. Nhưng đổi lại cô sẽ phải làm ở quán của ông. Bên này Lộ Tấn đi tìm nhà hàng ăn mà luôn miệng bảo đổi cho đến khi tới nhà hàng của ông nội thằng Nam. Ở bên này thằng Nam vừa làm xong một phần mì thì ông cô đi vào mắng cô lại chui vào bếp của ông. Sau đó ông đuổi cô ra ngoài rồi định bỏ phần mì đi thì đột nhiên Lộ Tấn nói anh sẽ lấy phần đó. Anh đang định ăn thì thằng Nam giật đũa của anh rồi mỉa mai anh không xứng ăn món của cô. Cũng may ông cô ra mắng cho một trận nên thằng Nam phải trả lại đôi đũa. Rồi thằng Nam giành luôn cả phần mì của cô làm lại nhưng Lộ Tấn không cho. Cả hai giành nhau chán chê thì thằng Nam đành chịu thua. Lộ Tấn ngồi chuẩn bị ăn thì thằng Nam ở đằng sau lại đang đánh nhau với tên khách xe xỉn. Cô hăng máu cầm cái chai ném về phía tên đó mà hắn tránh được nên cái chai đã bay thẳng vào đầu Lộ Tấn đang ngồi. Chưa kịp cho miếng mì vào miệng mà đã bị ăn ngay cái chai ngất lịm ra bàn. Sau đó thằng Nam hoảng hốt chạy về nhà tính bỏ trốn sang nhà chiêu đệ. Vừa ra ngoài thì cô đã đụng phải anh thư ký. Cô định chạy đi thì anh dọa báo cảnh sát nên cô đành quay đầu. Rồi anh nói cô mà định bỏ chạy thì sẽ là tội phạm bỏ chạy nên anh đẩy cô đi. Bên này Lộ Tấn nằm trong bệnh viện thì thư ký Mạnh mang đồ ăn vào rồi dẫn thằng Nam vào cho anh. Cô đi vào thì anh liền bảo thư ký Mạnh tính tất cả phí tổn hại rồi viện phí và cả phí rửa xe cho cô xem. Thằng Nam há hốc miệng nhìn con số 300.000 mà ngáo luôn rồi. Cô không muốn trả thì anh liền dọa gọi luật sư ngay lập tức. Cũng may cô nhanh tay cản lại. Cô xin Lộ Tấn cho mình trả góp số nợ thì thư ký Mạnh liền đưa cho con hợp đồng nấu ăn trừ nợ bắt cô ký vào. Lộ Tấn cười đắc ý trong khi thằng Nam chỉ có thể cay cú ký vào. Rồi anh còn bắt cô ghi lại thông tin cá nhân và cách liên lạc. Sáng hôm sau anh nhắn đến nói muốn ăn hải sản. Cô liền chạy đến quán ông nội trộm lấy cả một rổ toàn hải sản đắt tiền sau đó về nhà nấu cho anh. Lỗ Tổng đi đến con phố nghèo của thằng Nam thì có chút lạ lẫm. Anh cố tỏ ra thân thiện nhưng chả ai thèm quan tâm. Đến nhà cô ăn đi lên cầu thang thì bị đẩy cho ngồi luôn vào thùng rau mà cô gái kia cũng chả để tâm. Lên đến phòng thằng Nam cô lễ phép tiếp đón anh vào nhà rồi cẩn thận phục vụ cho anh ăn. Đến khi thanh toán còn chém giá anh. Thấy Lộ Tấn cây cú ký vào hóa đơn thì cô vui vẻ tiễn anh ra về. Hôm sau anh lại đến ăn. Cô lại muốn phục vụ rượu cho anh. Anh ngăn lại để cho thư ký Mạnh tự phục vụ làm cô cay cú bởi không kiếm thêm được đồng nào. Cô trù cho anh bị ngộ độc nôn mửa. Lúc sau Lộ Tấn đang ngồi trong nhà thì thằng Nam với diện mạo khác đi vào. Anh bất ngờ đến phọt cả nước vì bộ dạng thục nữ của cô. Sau đó cô lại chém giá với anh. Đến cả món tráng miệng vớ vẩn cũng đáng giá cả 1.000 tệ. Anh định thắc mắc thì cô tiến sát dùng mỹ nhân kế mê hoặc anh làm anh ngại ngùng đồng ý. Sau đó cô đòi thêm phí quần áo tóc tai thì anh chê xấu. Cô giận dỗi không cho anh ăn tráng miệng nữa rồi đuổi anh về. Lộ Tấn về nhà kể cho thư ký Mạnh thì anh ta bất ngờ khi ông chủ của mình bị lừa dễ vậy. Anh ta liền mách nước cho Lộ Tấn đối phó với thằng Nam. Sáng hôm sau Lộ Tấn đến nhà thằng Nam tặng cô bó hoa hồng. Cô bất ngờ vì đang lúc cần anh lại xuất hiện đúng lúc. Cô cắt lấy bó hoa anh tặng làm anh hơi bất ngờ. Nhưng anh vẫn cố giữ bình tĩnh đi đến phòng khách thực hiện kế hoạch tiếp theo của thư ký Mạnh tư vấn. Anh ngồi ở bàn đọc sách làm thằng Nam đứng hình mất mấy giây rồi hỏi anh ngồi đây làm gì cho vướng chỗ. Anh lại lấy lý do giám sát để ngồi đó. Sau đó cô mang đồ ăn cho anh rồi quen miệng gọi anh là Lỗ Bắt Bẻ khiến anh không hài lòng. Anh bắt cô đổi cách gọi. Cô liền gọi anh là anh Tấn khiến anh rất vui trong khi cô lại cười lớn vì cách gọi xiến xúa ấy. Lúc sau ra tính tiền cô còn mang cho anh kẹo hồ lô ăn thử rồi bị đường dính luôn ở trên miệng. Thằng Nam tiến lại lau miệng cho anh làm Lộ Tấn ngây ra. Nhưng nhớ lại lời của thư ký Mạnh anh liền đến giúp thằng Nam lau tóc dính đường. Rồi anh từ từ tiến lại làm cô vội vàng tránh né rồi bỏ đi. Sáng hôm sau cô lại ngồi đánh đàn tranh cho anh nghe. Không ngờ còn đa tài đánh cả đàn tranh được nữa.
Sau đó cô tìm bút cho anh ký thì mãi không thấy nên cô với lên trên tìm mà không tới. Anh liền đi đến tìm giúp cô. Đã vậy anh còn vô tình trùm áo vào cô rồi dùng giọng ân cần hỏi khiến thằng Nam ngại ngùng quá chạy luôn vào phòng. Hôm sau khi cô tính sai anh vẫn nhẹ nhàng cảm ơn khiến cho thằng Nam ngơ cả người. Sau đó cô lại còn làm đổ hết nước lên áo mà anh vẫn không để tâm làm thằng Nam quyết liệt đòi đền cho anh. Những ngày sau đó cô còn chủ động gọi anh đến ăn cơm. Khi đi đổ rác anh cũng muốn đi theo mà cô không cho vì đèn hành lang đã hỏng. Anh cố tình giẫm dép cô để cô ngã luôn vào lòng anh. Anh trách cô vẫn cứ gọi mình là Lỗ bắt bẻ nên cô đổi lại là anh Lỗ luôn. Anh thì cứ đứng cho cô ngả vào lòng một hồi mới chịu đi đổ rác với nhau. Mấy hôm sau anh sắm đồ cho cô rồi còn mua cho cô cả cái đèn chùm để thắp sáng. Thế nhưng anh lại bị cô trách vì sẽ rất tốn tiền điện làm anh gượng gạo vô cùng. Hôm sau cậu của thằng Nam đến nhờ cô làm mẫu ảnh mà cô không chịu vì còn phải nấu cơm cho Lộ Tấn. Thằng Nam liền đuổi về thì cậu cô tức giận nhất định không chịu về. Bên này Lộ Tấn đã đến nhà thằng Nam. Anh cùng cậu cô ngồi ăn cơm với nhau. Hai người đấu võ miệng một chút rồi định ăn cơm. Nhưng thấy Lộ Tấn không ăn nên cậu cô đợi cả hai người cùng ăn. Đến tối về ông cậu ấm ức đi mách lẻo với Chiêu Đệ. Ở bên này thằng Nam bê hoa quả ra thì thấy Lộ Tấn đang nằm ngủ. Cô lén chụp trộm anh một bức rồi định tiến sát mặt anh để cùng selfie. Nhưng anh động tay làm môi hai người dính vào nhau. Quá ngại ngùng cô liền quay đi không dám đối diện với Lộ Tấn. Anh cũng ngại ngùng ra về rồi cả hai cùng hẹn nhau ngày mai gặp lại. Khi anh đi thằng Nam vui sướng nằm xem lại mấy bức ảnh. Bên này Lộ Tấn ở nhà nhớ về thằng Nam thì cũng không giữ được vẻ bình tĩnh nữa. Lúc sau Lộ Tấn đi về cùng cả một đống kẹo hồ lô thì bất ngờ anh thấy Lê Mạn đang ngồi ở nhà. Cô ta đến để đưa anh về công ty vì thời gian anh đi đã quá lâu. Anh vẫn lấy lý do tìm người quản lý để ở lại nhưng cô ta đã đặt vé máy bay mất rồi. Anh ngạc nhiên nhưng đó là do anh đã không nghe điện thoại của cô ta. Cô ta cũng khuyên anh nên từ bỏ những người gặp gỡ ở đây, vì dù sao nơi đây cũng không phải là nơi anh thuộc về. Anh trầm tư nghe lời nhắn của thằng Nam mà cười đau khổ rồi hẹn cô ra ngoài ăn tối. Thằng Nam bên này vui vẻ khi được anh rủ đi chơi. Cô lại còn tưởng hai người sẽ chuẩn bị hẹn hò. Tối đến hai người đến nhà hàng. Thằng Nam vẫn hồn nhiên cho anh ăn ô mai mình làm rồi còn ân cần hỏi anh có hợp khẩu vị không nữa. Lộ Tấn thì tự nhiên nói sẽ giúp đỡ khi cô cần rồi xóa nợ cho thằng Nam. Lộ Tấn nhớ đến lời của Lê Mạn thì nói lời từ biệt với thằng Nam. Từ nay anh sẽ không đến nhà cô ăn cơm nữa, vì còn công việc nên lát nữa anh phải lên máy bay. Thằng Nam bất ngờ khi nghe những lời đó. Cô không kìm được nước mắt mà chúc anh thuận buồm xuôi gió rồi rời đi. Đêm đến ông hàng xóm thấy đèn hành lang cứ chớp tắt thì đi đến xem. Hóa ra là thằng Nam đang ngồi kẹp hạt óc chó. Cô bỗng nhìn lên chiếc đèn chùm mà bật khóc lớn. Sáng hôm sau cô đứng giữa chợ với vẻ mặt khó ở. Chị bán cá liền sợ re kèn không dám nhìn vì sợ thằng Nam đến mặc cả. Nhưng có vẻ sáng chị quên đốt vía nên thằng Nam vào ngay sạp hàng của chị. Chị trả giá rồi thằng Nam mặc cả xuống còn có một nửa. Chị liên tục giảm một chút thì thằng Nam lấy ghế ngồi đó nên chị đành bán lỗ vốn cho cô. Thằng Nam về nhà tự nhắn nhủ bản thân không yêu rồi dọn hết đồ của Lộ Tấn vứt ra thùng rác. Không biết sáng nay bước chân nào ra đường mà vừa quay về đã dẫm ngay phải bãi xít. Về đến nhà nằm xem phim thì tivi toàn hiện cảnh tình cảm lãng mạn làm cô càng buồn hơn. Đến tối đi lên cầu thang còn bị trượt vỏ chuối làm cô phải băng bó nằm liệt giường. Chiêu Đệ thấy lạ vì trước khi nụ hôn của thằng Nam và Lộ Tấn xảy ra thì anh luôn là người bị thương rồi đen đủi. Mà sau khi hai người hôn nhau thì thằng Nam liên tục gặp phải vận đen. Thằng Nam nghe cũng có lý nên cũng nghi ngờ anh đã chuyển hết vận đen lên người cô mất rồi. Bên này Lộ Tấn ở nhà đang nhìn ngắm những món ăn thằng Nam làm. Thư ký Mạnh thấy cũng đoán anh đang nhìn vật nhớ người thì trêu đùa anh. Để không bị chớt đói theo ông chủ mình, thư ký Mạnh liền rủ Lộ Tấn đi ăn đặc sản địa phương. Anh im lặng một hồi rồi đồng ý. Anh đến bên tủ đồ cầm hộp óc chó thằng Nam tặng mà đau lòng nhớ về cô. Bên này thằng Nam ở nhà thì ông cô bất ngờ dẫn anh Tử Khiêm về. Anh là người bạn hồi nhỏ của thằng Nam. Bên này thư ký Mạnh đang gọi điện nói chuyện vui vẻ với Chiêu Đệ thì bà chủ quán giục anh ta mau gọi món. Khi anh ta gọi món chị lại hiểu lầm là anh ta trêu hoa ghẹo nguyệt nên liền gọi chồng chị. Vậy là thư ký Mạnh về nhà vác theo một con mắt tím. Ở trong phòng anh ta kể cho Lộ Tấn nghe những lời Chiêu Đệ nói với mình. Rồi anh cũng đã biết tin thằng Nam đã trượt ngã vào viện. Lộ Tấn lập tức chạy đi đặt vé rồi ra nhà ga để về thăm thằng Nam. Do không đặt được vé nên anh thuê luôn chiếc taxi đi đến nhà thằng Nam luôn. Trên đường ông ta còn nhận thêm một anh khách trẻ trâu làm Lộ Tấn bị đau nhức lỗ tai cả tối. Bên này thằng Nam ngồi nói chuyện với Tử Khiêm sau nhiều năm không gặp lại. Còn Lộ Tấn ở trên xe thì khổ sở khôn cùng. Hết gặp ông anh dai to béo bặm trợn lại đến bà phụ nữ lắm lời nói không ngừng nghỉ. Bà ta nói đến tình cảm yêu đương thì Lộ Tấn bất giác nhớ về thằng Nam mà cười hạnh phúc. Hôm sau đến nơi xe của bác Tài không vào được thành phố nên anh ta nhờ em trai mình đến đón Lộ Tấn trên con xe 3 bánh cà tàng. Bên này thằng Nam vừa tiễn Tử Khiêm về thì Lộ Tấn đến chất vấn rằng sao anh Tử Khiêm lại đưa cô về. Cô không muốn giải thích nên quay vào nhà. Anh giữ cô lại hỏi về vết thương ở chân cô nhưng cô không cần anh quan tâm. Cô chất vấn vì sao trước anh đòi rời đi vì công việc vậy mà giờ lại xuất hiện ở đây. Anh cũng không hiểu mình tại sao khi biết tin cô ngã thì lại vội vã đi về tận đây để thăm cô. Cô tức giận hét lớn. Sau này dù có ngã mà đi chầu Diêm Vương luôn thì cô cũng không cho anh biết. Lộ Tấn không kìm được lòng mà hôn cô rồi rời đi thì lại suýt bị ngã. Cô rưng rưng nước mắt trách anh chỉ hôn mỗi cái mà không thèm làm gì đã rời đi.
Ở bên này Lộ Tấn trở về ngồi nói chuyện với thư ký Mạnh. Anh nói cảnh vật ở đây rất đẹp nhưng lại không thể cảm nhận được gì. Sau đó anh bảo thư ký Mạnh đi xử lý nốt việc ở khách sạn Từ Kinh rồi rời đi. Bên này Thắng Nam ở nhà thì ông sếp Thẩm xách giỏ quà đến thăm và mang theo thư tuyển dụng. Cô vui mừng trong lòng nhưng vẫn tỏ ra lạnh lùng đồng ý đi làm lại. Vừa quay lại làm việc cô đã có đơn ở phòng 1123. Khi đến giao đồ ăn, người xuất hiện trong phòng không còn là Lộ Tấn mà lại là một người đàn ông khác làm cô có hơi thất vọng. Bên này thư ký Mạnh đang lén báo cáo cho Lê Mạn thì Lộ Tấn nói anh đặt vé đi Thụy Sĩ làm anh ta sợ hết hồn. Thằng Nam quay lại bếp thì thấy mọi người dọn dẹp để đón ông chủ mới. Rồi sếp Thẩm dẫn ông chủ mới vào thì thằng Nam bất ngờ khi ông chủ mới ấy lại là Từ Khiêm. Cô kéo Từ Khiêm ra một bên hỏi cậu liệu Lộ Tấn có còn quay trở lại không. Khi cậu nói có lẽ là không thì cô có vẻ hơi buồn. Đến tối thằng Nam buồn bã vì biết anh sắp đi. Chưa đợi kể cho cô biết Lộ Tấn đã vất vả thế nào khi đến thăm cô, làm cô thấy tự trách khi đã mắng anh. Chưa đợi biết thằng Nam rất thích Lộ Tấn nên bảo cô nấu món ăn có ý nghĩa thích anh để bày tỏ với Lộ Tấn. Sáng hôm sau cô liền chuẩn bị đồ rồi nấu lại món canh tình yêu cho Lộ Tấn. Sau đó cô đi đến nhà Lộ Tấn nhưng anh đã vừa đi mất tiêu. Thế nhưng cô không hề hay biết. Cô gọi cho Chiêu Đệ thì biết Lộ Tấn đã đến sân bay sớm hơn dự kiến nên cô lập tức chạy đi. Ngồi trên xe cô được Chiêu Đệ báo Lộ Tấn lại đổi đi bằng tàu điện thì cô xuống xe rồi chạy đến ga tàu. Vừa đến nơi thì cũng đã muộn. Đã vậy còn bị người khác xô đổ mất hộp canh. Bất ngờ Lộ Tấn xuất hiện trước mặt cô làm cô vui vẻ. Anh ngửi mùi canh biết là canh tình yêu nên anh liền bảo cô nấu thêm một phần nữa. Lộ Tấn trở về nhà thì Lê Mạn cũng ở đó. Rồi ta còn nấu canh tình yêu cho anh nữa. Bất ngờ thằng Nam đến nhà anh rồi nhìn thấy bát canh tình yêu của Lê Mạn. Cô buồn bã chúc anh hạnh phúc con cháu đầy đàn rồi bỏ đi. Thằng Nam về nhà khóc lóc ỉ ôi vì Lộ Tấn ăn canh tình yêu của Lê Mạn. Rồi thư ký Mạnh còn thêm dầu và lửa nói Lê Mạn là người được bố Lộ Tấn để mắt đến nhất thì càng làm thằng Nam khóc lớn. Ở bên này Lê Mạn nấu đồ ăn cho Lộ Tấn nhưng anh lại thấy không hợp khẩu vị. Thế nên cô ta lấy bánh của thằng Nam ra cho anh ăn. Cô ta thì cứ nói mãi chuyện công việc còn anh chỉ bận ăn bánh kem của thằng Nam. Cô ghen tức nói anh ăn ít lại. Thằng Nam bên này nằm tìm hiểu về Lê Mạn mà tức giận mắng mỏ Lộ Tấn là đồ lừa đảo vì dám ăn đồ của người khác. Khi anh gọi đến cô còn không thèm nghe máy. Hôm sau Lộ Tấn và Lê Mạn đến khách sạn xem tình hình ở nhà hàng. Thấy sếp Thẩm giới thiệu thằng Nam là đầu bếp giỏi nhất của nhà hàng nên Lê Mạn liền muốn thử tay nghề của cô. Lộ Tấn cùng Lê Mạn sau đó ngồi ăn món của thằng Nam làm cô ta thấy anh ăn rất ngon thì ghen tức không nuốt được. Cô ta gọi thằng Nam đến định dạy dỗ cô một trận thì thằng Nam liền bật lại. Ngay sau khi thằng Nam bỏ đi Lộ Tấn cũng rời đi bỏ lại Lê Mạn câm nín nãy giờ vì không cãi lại được với thằng Nam. Lộ Tấn đến tìm thằng Nam nói chuyện muốn nói đỡ cho Lê Mạn mấy câu. Cô tức giận trách anh. Tại sao lại có thể cùng ăn đồ ăn của hai người phụ nữ khác nhau? Anh cũng thừa nhận trước đây có ăn đồ của Lê Mạn làm nhưng giờ đây anh lại chỉ thích món của cô. Anh không chỉ coi cô là một đầu bếp mà còn coi cô là người mình yêu. Nhưng anh chẳng thể nào nói ra được vế sau nên ngập ngừng bảo cô cho mình ít thời gian suy nghĩ. Cô cũng cho anh biết về vị trí của anh không phải ở căn bếp nhỏ của cô, mà là nhà lầu xe hơi gái chân dài mới hợp với vị trí của anh. Nghe xong anh tức giận bỏ đi luôn. Hôm sau thằng Nam đang nói xấu Lộ Tấn với bạn bè thì anh xuất hiện làm cô vội chạy vào trong vì tưởng gặp ma. Rồi anh báo cho cô biết tin mình sẽ là hàng xóm mới của cô. Sau đó anh còn tặng cô hộp bánh nương tử làm cô vui mừng nhận luôn. Nhưng mặt thằng Nam liền bày ra vẻ giận dỗi khi biết bà hàng xóm cũng có. Lúc sau anh lại đến mượn bếp rồi nhờ thằng Nam nấu giúp mình. Lúc sau Từ Khiêm đến nhà tìm thằng Nam thì bất ngờ khi thấy Lộ Tấn ở đây. Hai anh ra ngoài nói chuyện với nhau. Lộ Tấn lấy lý do thăm nhân viên để lừa cậu rồi đi vào nhà làm Từ Khiêm bất ngờ. Lúc sau hai người đi ra định đi đâu đó. Lộ Tấn giữ thằng Nam lại nói chuyện. Anh định rủ cô cuối tuần đi chơi thì cô liền từ chối vì bận đi với Từ Khiêm mất rồi. Anh liền không cho cô đi thì bị cô trách anh liên quan gì mà đòi quản cô. Anh câm nín nhìn cô rời đi mà ghen tị. Lộ Tấn ở nhà đã cay cú vì không được đi rồi thì chớ. Đã vậy lại còn được thư ký Mạnh cho xem ảnh thằng Nam khoác tay thân thiết với Từ Khiêm. Anh liền lấy máy ra thì biết cô đã chặn anh, làm thư ký Mạn biết được thì cười không ngậm được miệng lại. Sau đó anh ta khuyên anh nên gọi hỏi rõ với thằng Nam nhưng cô không chịu nghe. Anh mượn máy của thư ký Mạnh xem ảnh của thằng Nam rồi tự trấn an mình rằng cô và Từ Khiêm chỉ làm bạn. Nhưng tức quá nên anh ném luôn điện thoại của thư ký Mạnh đi. Đến đêm anh vẫn không gọi được cho cô, nên anh liền gọi cho thư ký Mạnh nói ngày mai sắp xếp để đi đến chỗ thằng Nam. Hôm sau Lộ Tấn tìm thấy hai người vui vẻ ở trường bắn cung. Khi thấy Từ Khiêm còn nắm tay nắm chân để dạy thằng Nam bắn cung thì anh ghen tức như muốn phát điên lên. Sau đó hai người lại đi đến đền cầu nguyện. Thư ký Mạnh bên này dùng ống nhòm có giá 5.000 soi ra cả lời hẹn thề của hai người làm Lộ Tấn tức tối không chịu được. Anh định đi đến cho tên Từ Khiêm kia tử luôn. Cũng may có thư ký Mạnh cản lại. Sau đó anh biết thư ký Mạnh đọc nhầm nên đi lấy một cái bảng khác viết ước nguyện của anh lên rồi treo cạnh thằng Nam. Tối đến thằng Nam say xỉn được Từ Khiêm dìu vào phòng làm Lộ Tấn và thư ký Mạnh đi sau lo lắng không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Hai anh thuê phòng bên cạnh phòng cô rồi nghĩ cách để xử lý. Sau đó hai anh thuê anh nhân viên để ý tới thằng Nam và Từ Khiêm trong phòng làm gì. Để chắc chắn hai anh còn thuê anh nhân viên đi kiểm tra thêm một lần nữa cho yên tâm. Sau đó anh nhân viên đi tới báo với thư ký Mạnh rằng Từ Khiêm đã về, chỉ có thằng Nam đứng sau anh ta thôi. Cô liền đi vào phòng tìm Lộ Tấn vì nghi ngờ anh đến đây theo dõi cô.
Thư ký Mạnh thấy kế hoạch đã bị bại lộ liền kéo tên nhân viên khách sạn ra ngoài tâm sự mỏng. Trong phòng, Lộ Tấn trách Thắng Nam không chịu học mà đi hẹn hò với người khác. Cô chất vấn anh lấy tư cách gì mà không cho cô đi thì anh ngập ngừng không nói được nên cô bỏ về. Anh liền chạy theo nói cô đừng đi hẹn hò với người khác vì anh cũng có thể đi cùng cô. Cô vui mừng hỏi anh có phải đã thích mình sao, làm Lộ Tấn không giấu nổi lòng mình nữa mà thừa nhận luôn. Cô vui vẻ hạnh phúc đi vào phòng rồi không quên bắn tim cho anh một cái. Sáng sớm Thắng Nam đang ngủ ở nhà thì Lộ Tấn gửi tin nhắn nói đã chuẩn bị đồ ăn sáng treo ở cửa cho cô. Hành động nhỏ của anh làm cô vui vẻ như đứa trẻ. Hôm sau đến chỗ làm, Thắng Nam đang bị anh bếp trưởng ghen ghét cà khịa. Anh ta nói Thắng Nam đã làm thiếu trách nhiệm rồi lại còn đi muộn. Nhưng ô dù của cô to quá anh ta không nói nổi. Tử Khiêm lúc này đi vào bếp nói sẽ có cuộc thi chọn ra đầu bếp chính mới. Anh yêu cầu mọi người tự chuẩn bị thực đơn của mình để tham gia. Rồi những món ăn ngon nhất sẽ được chọn làm thực đơn để tiếp đãi chủ tịch công ty. Thắng Nam trong bếp đang làm thì Lộ Tấn gọi điện hỏi thăm vì muốn ăn tối cùng cô hôm nay. Cô cũng vui vẻ nhận lời. Sau đó Thắng Nam liền lên kế hoạch chuẩn bị cho những món ăn cô định mang đi thi. Cô liền thử làm món bò Whittington rồi gọi Lộ Tấn đến làm chuột bạch. Khi cô không thấy hài lòng với món bò mình vừa làm đang định bỏ đi thì Lộ Tấn đến cản lại. Anh đi đến phân tích cho cô biết cách làm bít tết Whittington. Lộ Tấn đi đến khích lệ tinh thần cô rồi cũng đồng ý làm người thử món cho cô. Đêm đó anh còn kể lại quá khứ đau khổ của mẹ mình đã từng trải qua khi bị bố anh bỏ cho cô nghe. Bà phải một mình bên ngoài bôn ba nơi xứ người để nuôi dạy anh rồi gây dựng cả một cơ đồ như ngày hôm nay. Vì vậy món cô nên làm phải có hương vị có thể lay động được tình cảm của bà thì mới xem là thành công. Bếp trưởng Du đằng sau thấy vậy thì vô cùng tức tối vì Thắng Nam có ô dù to lại còn chơi gian lận. Sáng hôm sau Lộ Tấn đi chợ về thì thấy Tử Khiêm cầm bó hoa đợi trước nhà. Anh biết cậu đợi Thắng Nam nên đi tới nói Thắng Nam không có nhà để đuổi cậu đi. Đúng lúc này Thắng Nam đi xuống. Nghe Tử Khiêm mách lẻo rằng ban nãy Lộ Tấn vừa nói cô không có nhà, cô liền mắng Lộ Tấn là đồ trẻ con. Sau đó hai người lên nhà Thắng Nam ăn bánh mà cứ địa mắt với nhau. Tính solo thị giác của nhau luôn mất. Hai anh trao nhau ánh mắt yêu thương làm không khí trở nên căng thẳng. Sau đó hai người lại còn tranh nhau hộp giấy lau miệng. Tử Khiêm lấy được liền bày ra vẻ mặt đắc ý. Sau đó Tử Khiêm liền thất vọng khi thấy Lộ Tấn lấy khăn tay vải ra lau miệng cho Thắng Nam. Rồi hai người lại tranh nhau cả một miếng bánh. Đã vậy còn so xem ai ăn miếng to hơn mới chịu. Bên này Lê Mạn báo cáo cho mẹ Lộ Tấn biết việc anh vì tài năng của một cô đầu bếp mà vẫn chưa chịu quay về công việc. Thế nên bà muốn đi xem tài nghệ của cô ấy ra sao. Hôm sau bà đến gặp con trai. Bà hỏi Lộ Tấn có phải đã có bạn gái thì anh cũng không giấu giếm gì mẹ mình. Bà cảm thấy Lê Mạn vẫn thích hợp hơn nhưng Lộ Tấn một mực phủ nhận. Dù bà có nói nhiều về những cô gái bà ưng ý nhưng Lộ Tấn lại chỉ thấy duy nhất Thắng Nam mới hợp với mình. Thấy con trai như vậy bà liền bảo anh dẫn người yêu về cho bà gặp. Anh đi đến năn nỉ mãi Thắng Nam mới đồng ý đi gặp mẹ anh. Hôm sau anh đi đến đón Thắng Nam thì bất ngờ ngơ ngác với outfit của cô hôm nay. Khi đến gặp mẹ anh cô bỗng nhiên trở nên điềm đạm thục nữ hơn hẳn. Nhưng cái lông mi báo đời bỗng nhiên bị lệch nên làm cô có chút ngại ngùng. Bà mẹ liền đuổi Lộ Tấn ra ngoài để hai người phụ nữ đấu võ miệng với nhau. Bà thẳng thắn cho rằng Thắng Nam đến với con trai mình vì tiền. Nhưng cô phủ nhận ngay vì cô muốn tiêu chính những đồng tiền mình kiếm ra được. Sau đó Thắng Nam xin phép ra về làm bà bất ngờ trước biểu hiện đó. Đến tối Thắng Nam kể cho Lộ Tấn nghe. Cô có chút buồn bã vì bà muốn cho mình tiền để rời xa Lộ Tấn. Nhưng cô vẫn cảm thấy bà rất ngầu và thẳng thắn. Cô trêu đùa rằng lần sau mà mẹ anh có cho tiền thì cô sẽ suy nghĩ lại. Anh giận dỗi định bỏ về thì cô chạy đến giữ anh lại. Anh nhắc luôn cô lên bàn nói cô không được làm như vậy. Rồi cả hai dần tiến sát muốn hút bụi cho nhau mà nồi nước kêu làm cả hai giật mình. Hôm sau cuộc thi tuyển chọn đầu bếp diễn ra như đã định. Lê Mạn, Tử Khiêm và giám đốc Thẩm cùng nhau đánh giá món ăn. Mọi người ở trong bếp thì đang chờ đợi kết quả. Trong lúc chờ đợi mọi người đấu khẩu với nhau một chút rồi được gọi lên phòng. Ông Thẩm tuyên bố Thắng Nam được làm đầu bếp chính thì đầu bếp Du có vẻ không được vui cho lắm. Khi về bếp anh ta không can tâm nhưng chỉ biết chấp nhận. Vì Thắng Nam có người chống lưng là Lộ Tấn làm cả đám cay cú lắm. Đến tối Thắng Nam tổ chức tiệc mừng tại nhà ông nội cô. Ông giới thiệu Lộ Tấn cho mọi người. Còn anh định công bố Thắng Nam là bạn gái mình thì cô liền đứng lên nói đỡ anh rồi nốc hết cốc rượu. Lúc sau ông nội cô đến đuổi Thắng Nam đi mời rượu rồi ông cùng Lộ Tấn ngồi tâm sự với nhau. Ông khen ngoại hình anh rồi nhận ra anh thường xuyên đến quán ông ăn. Nói chuyện một hồi thì ông cũng nhờ anh nhắc cô nhớ trả tiền dưỡng lão mà cô đã vay của ông. Sau đó đang định đi tìm Thắng Nam thì anh bị bà dì và ông cậu Thắng Nam giữ lại. Họ bắt uống hết cốc rượu thuốc tăng sinh lực vì sợ anh tuổi già sức yếu. Sau đó Lộ Tấn đi đến chỗ thư ký Mạnh bảo anh đi đến điều tra hai người đàn ông đang chơi đùa với Thắng Nam. Anh ta còn cười nhạo Lộ Tấn vì anh đang ghen với những người lớn lên với Thắng Nam, nhưng cũng không thể nào làm trái lệnh ông chủ mình. Sau đó Lộ Tấn ngồi một mình thì cậu Thắng Nam đi đến. Cậu tâm sự cho anh nghe về cuộc sống của Thắng Nam đã thiếu tình yêu thương đến nhường nào. Cậu cô nhắc nhở anh tuyệt đối không được làm tổn thương cô. Nếu không làm được thì hãy dừng lại. Sau đó mọi người cùng nhau nhảy múa ca hát. Lộ Tấn bên này cũng đứng một bên nhìn dáng vẻ hồn nhiên đáng yêu của Thắng Nam mà bất giác cười hạnh phúc. Khi ra về thư ký Mạnh đến tìm cậu Thắng Nam nhờ anh bán đứng chiêu đệ một chút. Đổi lại sẽ để cả công ty đến mua đồ ở tiệm ông cậu thì ông cậu không nỡ lòng nào lại từ chối. Đến tối Lộ Tấn bế Thắng Nam đang say xỉn về thì cô lưu luyến không muốn cho anh rời đi.
Cô tiến đến sát mặt anh làm anh tưởng bở được hôn, nhưng cô lại chỉ nói mình đói làm anh tụt cả hứng. Sau đó cô đợi dài cổ chờ anh trổ tài làm mì gói của anh. Mà đợi lâu quá cô đi vào lấy gói mì ra tự xử luôn cho nhanh. Anh kinh ngạc khi thấy cô ăn mì tôm sống nên cũng thử một miếng mà thấy ngon quá trời. Định xin thêm miếng nữa nên cô hào phóng cho cả miếng to luôn. Bên này cậu Thắng Nam mời Chiêu Đệ uống rượu. Anh còn cố tình để điện thoại cho thư ký Mạnh nghe được. Ông cậu hỏi Chiêu Đệ có phải trong lòng đã có thư ký Mạn thì cô nhận ra lòng mình không có cái gì hết. Làm thư ký Mạnh nghe xong đau lòng luôn mất. Hôm sau trong buổi họp ở công ty, Lộ Tấn luôn để ý thư ký Mạnh dường như rất khác lạ. Anh để ý vì thư ký Mạnh thường ngày lười nhác mà nay lại đột nhiên chăm chỉ ghi chép đến lạ. Xem quyển sổ mới biết cả buổi họp anh ghi được mấy chữ. Lộ Tấn hỏi ra mới biết thư ký Mạnh đang thất tình. Bên này Từ Khiêm chở Thắng Nam đi làm. Anh tự nhiên nhắc đến Lê Mạn trong câu chuyện rồi còn kể cô ta là người rất tốt. Thắng Nam khó chịu không nghe được nên bảo anh dừng xe để cô tự đi cho đỡ ngứa tai. Ở trong bếp, ông đầu bếp già nói với mọi người chuyện Thắng Nam xuống từ xe của Từ Khiêm. Đầu bếp Du đã có thành kiến với Thắng Nam giờ lại có dịp để nói móc. Anh ta nói Thắng Nam là người nhiều thủ đoạn. Sau đó cậu đệ tử ra kể cho Thắng Nam biết. Cô liền phân trần với cậu ta rằng giữa cô và Từ Khiêm chẳng hề có quan hệ gì cả. Khi cô vào bếp, cả đám đầu bếp lại bày thái độ không hợp tác khiến Thắng Nam cay quá. Sếp Thẩm đi vào giải hòa thì tên đầu bếp Du cay cú bỏ đi luôn. Hắn đi vào bếp thấy thùng nấm thì để lộ gương mặt cười gian xảo. Lúc sau Lộ Tấn về nhà thấy Thắng Nam vác mặt buồn đi về. Đang định hỏi cô có chuyện gì thì cô đóng cửa mất luôn. Lúc sau gõ cửa hỏi chuyện cô lại rủ anh cùng ra ngoài chợ. Thắng Nam ra đến chợ thì mọi người đều tránh mặt đi và cầu nguyện cô sẽ không vào sạp hàng của mình. Sau đó cô đến sạp hàng bán trứng. Anh chủ quá nhiệt tình tiếp đón còn khen Lộ Tấn đẹp trai khí chất. Lộ Tấn vui sướng định mua hết cả sạp hàng mà Thắng Nam liền nhéo cho anh cái. Cô lại tiếp tục đam mê cầm ghế ra ngồi mặc cả. Lần này còn chuẩn bị thêm cả chiếc máy thử độ uy tín mới chịu. Anh chủ quán yếu thế bèn nhận sai rồi bán giá rẻ cho cô. May thay lại có Lộ Tấn đằng sau trả thêm tiền cho anh ta. Sau đó cô đi khắp chợ mặc cả. Còn Lộ Tấn đằng sau đi trả tiền thêm cho những người bán hàng bị cô mặc cả. Sau khi trở về tâm trạng cô tốt hơn. Đang định hôn nhau thì chiếc máy báo đời của cô cắt ngang. Có vẻ nó đã soi ra chủ nhân của nó cũng không uy tín cho lắm. Đang định hôn nhau lại thì ông hàng xóm đi đến phá đám thêm lần nữa. Hai người về phòng nghỉ ngơi. Người thì vui vẻ thầm thì với con rùa, người thì ngắm nhìn chiếc thìa quý giá trên tay. Sáng hôm sau bà chủ tịch cùng Lộ Tấn và Lê Mạn ngồi ăn món ăn của Thắng Nam. Đến khi món cuối cùng được mang lên thì Thắng Nam ngỡ ngàng vì không phải món của mình làm. Lê Mạn thấy món ăn đó liền thêm dầu vào lửa nói ra ý nghĩa của món đó làm bà chủ tịch tức giận bỏ đi. Về đến bếp, sếp Thẩm yêu cầu giải thích nhưng Thắng Nam không làm nên không có gì để nói. Tên đầu bếp Du liền nói móc Thắng Nam. Có lẽ vì muốn trả thù do bất mãn với Lộ Tấn nên Thắng Nam mới làm như vậy. Hắn thấy cô mới làm đã tranh được chức bếp trưởng của mình thì tố cáo cô có quan hệ bất chính với Lộ Tấn. Lúc này Lộ Tấn đi vào gọi Thắng Nam ra ngoài nói chuyện riêng. Ra đến ngoài anh dặn dò cô về sớm nghỉ ngơi để mình giải quyết. Sau đó anh gọi cậu đệ tử đến phòng làm việc. Cậu ta đoán ngay là do đầu bếp Du làm. Thế nên lúc sau anh gọi tên đầu bếp Du đến văn phòng. Anh liên tục hỏi hắn làm hắn để lộ ra sơ hở. Anh vẫn phân tích những điểm bất thường rồi dồn ép hắn đến khi hắn không cãi được nữa. Anh nói đã có đoạn băng hắn đổi món ăn và sẽ báo cảnh sát vì dám hại mẹ mình bị đau bụng. Đầu bếp Du liền sợ hãi thú nhận tất cả. Hắn làm vậy vì không cam tâm để Thắng Nam cướp vị trí bếp trưởng của mình. Anh cũng không giấu hắn nữa mà thừa nhận chẳng có video hay cảnh sát gì cả nhưng đã có đoạn ghi âm hắn thú tội. Đến đây đầu bếp Du cay cú mắng hai ông sếp rồi ra ngoài. Đến tối Lộ Tấn về nhà thì Thắng Nam vội vàng đi xuống nói Chiêu Đệ cùng cậu cô đang ở trước biệt thự nhà anh gây chuyện. Bên này hai người kia đang đấu khẩu với Lê Mạn và mẹ Lộ Tấn. Vừa nói xong thì Lộ Tấn cùng Thắng Nam đi đến can ngăn rồi dắt hai bên đi về. Anh vào nhà nói chuyện với mẹ mình. Anh giải thích cho bà biết tất cả đều không phải Thắng Nam làm nên mong bà đừng chấp nhặt. Bà cũng bỏ qua rồi nói sẽ cùng anh và Thắng Nam ăn một bữa. Hôm sau Lộ Tấn đến nói với cô mà cô định từ chối luôn. Nhưng vì người mình yêu nên cô nói sẽ suy nghĩ thêm. Sáng hôm sau Thắng Nam đồng ý cùng Lộ Tấn đi ăn. Rồi cô còn chuẩn bị chiếc bánh matcha làm Lộ Tấn thèm đến nhỏ dãi. Bên này thư ký Mạnh đang ngồi theo dõi Chiêu Đệ đang vui vẻ ngồi ăn với tên con lai là người yêu của cô ấy. Anh bất ngờ thấy tên con lai ra ngoài gặp gỡ một cô gái trên con siêu xe. Hai người còn ôm hôn nhau thắm thiết trong xe. Thư ký Mạnh cười đắc ý khi biết Chiêu Đệ sẽ bị trêu đùa. Đến khách sạn Lộ Tấn muốn xem chiếc bánh vì tưởng Thắng Nam chuẩn bị cho mẹ mình. Nhưng cô phủ nhận và nói là chuẩn bị cho Từ Khiêm làm anh hơi bất ngờ. Cô đi đến tặng bánh cho Từ Khiêm. Cậu đi đến rủ cô đi ăn vì có chuyện muốn nói nhưng cô từ chối vì có câu chuyện quan trọng hơn. Khi Lộ Tấn vào nhà hàng thì thấy ở đó lại có rất đông người đang ngồi họp bàn công việc. Thắng Nam đi sau cũng bất ngờ vì ở đây lại có rất nhiều người. Đã vậy còn có cả Từ Khiêm ở đó. Cô liên tục bị mỉa mai từ Lê Mạn và mẹ Lộ Tấn. Lê Mạn còn bắt cô thể hiện tài nấu nướng trước mặt tất cả mọi người ở đó. Lộ Tấn đi vào bếp dằn mặt tất cả mọi người. Lê Mạn mang theo vẻ mặt đáng thương không dám nhìn anh. Khi về nhà Thắng Nam bị đầu bếp Du chặn lại. Hắn cay cú nên muốn tìm cô tính sổ. Khi hắn phang cái chai vào cô thì Lộ Tấn kịp thời đi tới lấy đầu anh chắn cho cô. Sau đó anh quay lại đấm cho đầu bếp Du bỏ chạy. Tưởng chừng không sao mà đầu anh đã be bét máu.
Thắng Nam lo lắng nhưng Lộ Tấn chỉ cần thấy cô không sao là được. Cô liền ôm anh vào rồi hai người hút bụi cho nhau mãi không chịu đi băng bó. Bên này thư ký Mạnh đang đi thì thấy Chiêu Đệ cùng tên con lai đang ăn trong nhà hàng. Anh liền đi theo dõi thì thấy tên con lai kia đang nói chuyện với cô gái khác. Rồi anh ấy theo tên con lai đến tận khách sạn và nhắn tin cho Chiêu Đệ biết. Chiêu Đệ liền đến khách sạn tìm tên con lai. Hắn còn trơ trẽn muốn cô cùng nhập cuộc nên bị cô tát cho phát. Hắn cay cú tát lại thì thư ký Mạnh đi đến định đấm hắn nhưng đã bị cản lại. Hắn muốn còn động vào Chiêu Đệ thì thư ký Mạnh lên tiếng nên liền bị tên vệ sĩ đấm cho cái nằm riêng gì. Chiêu Đệ ấm ức vì bị lừa nhưng có thư ký Mạnh ở đây nên cô rất vui. Hai người lại cười đùa vui vẻ trong căn phòng. Trở về nhà, Chiêu Đệ xoa thuốc cho thư ký Mạnh rồi cấm anh ấy không được làm chuyện dại dột như vậy. Thư ký Mạnh lại thấy việc đó rất đáng, vì chỉ có như vậy mới lấy lại được công bằng cho Chiêu Đệ rồi còn được cô massage cho. Chiêu Đệ định rời đi thì thư ký Mạnh ôm cô ấy rồi xin Chiêu Đệ chấp nhận làm người yêu mình. Chiêu Đệ cười hạnh phúc không thèm nói gì. Đang định bỏ đi thì anh lại xin ôm thêm miếng nữa. Bên này Lộ Tấn vui vẻ ngắm nhìn Thắng Nam đang vui đùa rất hồn nhiên. Rồi cả hai cùng nhau chơi và chụp ảnh cho nhau. Đang đoạn chụp ảnh cao trào thì chiếc máy ảnh trên tay Lộ Tấn tự nhiên nhảy xuống nước làm anh hơi bối rối. Thắng Nam biết thì cười phá lên vì bộ dạng ngây ngốc của anh. Cô trêu anh đi nhặt lại vì có ảnh của cả hai mà anh định làm thật luôn. May sao cô cản được. Sau đó hai người ngồi cạnh nhau. Cô hỏi anh về lý do chia tay những người bạn gái cũ. Anh liền trả lời là do công việc và anh hay phải đi lâu nên việc chia tay là dễ hiểu. Cô chợt nhận ra rằng chắc bản thân cũng sẽ bị như vậy. Nhưng anh liền khẳng định anh sẽ không đối xử với cô như thế. Bởi vì thời gian bên cô không bao giờ là đủ với anh. Anh ôm cô vào lòng muốn biết cô đã yêu mình từ lúc nào. Nhưng cô trêu đùa rồi không thèm nói cho anh biết mà chạy đi luôn. Lúc sau hai người vui vẻ cùng nhau nấu ăn rồi nướng thịt. Lê Mạn đột nhiên gọi tới báo cáo khoản vay ngân hàng đã chuẩn bị xong. Thế nên Lộ Tấn liền bảo cô thực hiện kế hoạch. Trong công ty của bố Lộ Tấn đang hỗn loạn vì tin tức khoản vay ngân hàng của công ty ông bị từ chối. Thấy bố Lộ Tấn rối như tơ vò thì trên giám đốc lại đưa ra ý kiến về hợp đồng mua bán công ty của công ty Lộ Tấn. Ông liền phẫn nộ nói sẽ không dựa vào ai. Nhưng lúc này ông đột nhiên lại lên cơn đau tim. Bên này Lộ Tấn bất ngờ khi Thắng Nam dẫn hết bạn bè đến tổ chức tiệc. Rồi anh còn bị Chiêu Đệ đuổi đi. Anh liền yêu cầu thư ký Mạnh ra đòi lại Chiêu Đệ để anh được nói chuyện với Thắng Nam. Thế nhưng cô lại quay lại nói chuyện với Tử Khiêm làm anh cay cú lắm. Anh nhờ ông cậu Thắng Nam sang gọi Tử Khiêm đi để anh đến nói chuyện với cô nhưng vẫn bị cô đồng nghiệp cản mũi. Tối đến Lộ Tấn ra ngoài gặp Tử Khiêm nói chuyện. Cậu ta muốn xác nhận xem Lộ Tấn và Thắng Nam đã yêu hay chưa. Anh liền khẳng định luôn. Cậu trách công việc của anh không thể bên cô mãi được. Cậu còn tự tin sẽ cho cô hạnh phúc hơn Lộ Tấn. Nhưng anh không đồng ý vì Thắng Nam yêu mình. Anh tuyên bố trước mặt Tử Khiêm rằng mình sẽ là người khiến Thắng Nam hạnh phúc. Sau đó đến khi chia phòng ngủ, Thắng Nam bị cô đồng nghiệp kéo đi làm Lộ Tấn tiếc hùi hụi. Thắng Nam đang nằm trong phòng thì được anh rủ sang chơi. Đang định đi thì chị đồng nghiệp giữ lại. Chị còn ảo tưởng mình đã làm tổn thương tình cảm của Lộ Tấn làm Thắng Nam bất ngờ. Sau đó Thắng Nam chúc cho chị đồng nghiệp say xỉn để đi sang gặp Lộ Tấn. Vì không nhớ số phòng nên định quay lại lấy điện thoại mà phòng mình đã khóa mất. Cô đi gõ cửa từng phòng rồi thấy thư ký Mạnh cũng lọ mọ như cô. Hai người ngại ngùng một lúc rồi như hiểu ý nhau. Hai người nói số phòng của Chiêu Đệ và Lộ Tấn cho nhau biết rồi mau chóng đi mất. Cô đến phòng thì Lộ Tấn vội ra mở cửa. Cô liền ôm lấy anh. Đang định hôn cái thì nghe tiếng cậu đệ tử và đầu bếp Vương đang chơi mặt trược trong phòng. Cô bất ngờ đến thất vọng vì nghĩ sang phòng anh để làm chuyện khác. Ai ngờ đâu lại chỉ để đánh mặt trược. Sáng hôm sau Thắng Nam tỉnh dậy thì thấy bức thư Lộ Tấn để lại vì anh có việc phải về công ty. Bên này Tử Khiêm đến phòng tìm Thắng Nam đi ăn sáng thì thấy cô ở phòng Lộ Tấn đi ra làm cậu có chút thất vọng. Rồi cậu vẫn mặt dày ở lại đợi cô đi ăn sáng. Ở trên xe Lộ Tấn thấy thư ký Mạnh nói chuyện ngọt ngào với Chiêu Đệ nên cũng bắt chước lấy điện thoại ra nhắn tin với Thắng Nam. Hôm sau bà dì đột nhiên gọi điện nói với Thắng Nam rằng ông cô đã nhập viện. Cô lập tức chạy đến bệnh viện. Cũng may bác sĩ nói tình hình đã không sao nên cô cho ông ở lại bệnh viện theo dõi. Thế nhưng lại không có phòng bệnh cho ông nằm. Thắng Nam đang thất vọng ngồi ở hành lang thì y tá nói đã có phòng cho ông cô. Sau đó Thắng Nam đến phòng bệnh của bố Lộ Tấn để cảm ơn ông đã nhường lại phòng vì lúc chiều ông trùng hợp đi qua nên muốn giúp. Cô còn đem đồ ăn mình nấu sang tặng ông rồi rời đi. Sang bên phòng với cậu cô. Hai người nghe y tá nói chi phí phòng bệnh cao quá định đẩy ông đi sang phòng khác. Ông bỗng tỉnh dậy vui mừng tưởng rằng đứa cháu hiếu thảo cho ông ở hẳn phòng VIP. Rồi cậu cô cũng cho cô mượn chút tiền để lo viện phí. Cô ở ngoài lo lắng thì người em trai cùng cha khác mẹ của Lộ Tấn là Lộ Trinh cũng ra ngoài. Thế nên hai người nói chuyện làm quen nhau. Khi đi làm thì cậu đệ tử cũng cho cô chút tiền làm cô xúc động bật khóc. Những ngày sau cô bận rộn hết công việc ở nhà hàng rồi lại đến quán ăn. Đêm về cô lại còn tới viện chăm sóc ông nội. Một hôm ở quán có tên định ăn quỵt thì Lộ Trinh xuất hiện giải vây cho cô. Cô cũng vui vẻ mời Lộ Trinh ăn một bữa để cảm ơn. Hôm sau y tá thông báo cho Thắng Nam đi nộp tiền viện phí. Đang cầm một đống hóa đơn trên tay thì mẹ Lộ Tấn bất ngờ tìm đến. Sau đó bà cùng cô ra một bên nói chuyện. Bà trách cô là trở ngại lớn trên con đường thành công của Lộ Tấn vì anh hùng thì khó qua ải mỹ nhân. Bà cũng không cản trở hai người đến với nhau. Nhưng bà cũng chỉ mong cô không cản trở đến công việc của Lộ Tấn. Bà gọi điện để cô nói với anh biết rằng cô vẫn rất ổn để Lộ Tấn yên tâm.
Thắng Nam buồn bã đi trong hành lang. Thấy Tử Khiêm đi đến cô liền bật khóc vì đã quá mệt mỏi khi phải lo số tiền viện phí quá lớn. Tử Khiêm trấn an cô rồi nói sẽ cho cô mượn tiền để đóng viện phí trước. Khi ăn cơm, ông Thắng Nam đòi cô đi mua bánh cho ông bằng được nên cô và Tử Khiêm đã cùng đi mua. Lúc này ông liền gọi cho cậu Thắng Nam đón mình và gọi Chiêu Đệ đến họp bàn. Ba người cùng nhau bình chọn xem Lộ Tấn hay Tử Khiêm là người phù hợp hơn với Thắng Nam. Chiêu Đệ thì chỉ chọn Tử Khiêm vì cậu rất thật lòng thích Thắng Nam. Còn cậu Thắng Nam thì một mực chọn Lộ Tấn vì hai người Thắng Nam và Lộ Tấn yêu thương nhau chân thành. Nhưng xét đến các góc độ khác thì phần thắng lại thuộc về Tử Khiêm. Cuối cùng ông cô cũng đưa ra quyết định chọn Tử Khiêm. Hôm sau Thắng Nam lo lắng không thôi. Cuối cùng bác sĩ đi ra nói ca mổ thành công thì cô mới nhẹ nhõm đi được phần nào. Cô đưa ông về phòng bệnh rồi gọi cho Lộ Tấn. Bên này Lộ Tấn ra ngoài quên điện thoại nên Lê Mạn ngồi cạnh liền cầm lên nghe. Thắng Nam kể cho Lộ Tấn chuyện ông cô phẫu thuật nhưng đầu dây bên kia lại là Lê Mạn. Cô ta nói Lộ Tấn không tiện nghe máy. Rồi Thắng Nam nhờ cô ta bảo Lộ Tấn gọi lại nhưng cô ta lại không hề làm vậy. Đã vậy lại còn xóa lịch sử cuộc gọi đi. Thắng Nam buồn bã nghĩ về lời nói của Lê Mạn mà rưng rưng nước mắt. Sáng hôm sau cô vẫn buồn bã vì mãi không nhận được cuộc gọi lại từ Lộ Tấn. Bên này Lộ Tấn cùng Lê Mạn đi trên con phố người Hoa ở Pháp. Cô ta lại kể lại những kỷ niệm của hai người trước đây. Lộ Tấn nhận ra trước nay cô ta đã làm bao nhiêu việc nhưng anh chưa một lần cảm ơn. Cô ta liền bảo anh mời mình đi ăn ở quán cũ thay cho lời cảm ơn cũng được. Ở bên này ông Thắng Nam ngồi nói chuyện với Tử Khiêm. Ông hy vọng cậu có thể là người bên Thắng Nam, chứ ông không tin vào tiếng sét ái tình từ Lộ Tấn dành cho Thắng Nam. Ở quá khứ bố mẹ Thắng Nam cũng vì chúng tiếng sét ái tình mà yêu nhau, rồi khi bên nhau một thời gian lại trở thành oan gia của nhau. Ở quán ăn Lộ Tấn cùng Lê Mạn uống rượu. Cô ta ghen tị với Thắng Nam trẻ đẹp, hơn hết là có được tình yêu của anh. Còn cô ta đã 10 năm ở bên cạnh anh nhưng chẳng thể có được chút tình cảm nào từ anh. Cô ta thổ lộ bản thân cố gắng nhiều năm như vậy là vì thích anh và muốn mãi mãi ở bên cạnh anh. Lộ Tấn nghe xong thì như nước đổ lá khoai vờ như điếc rồi rời đi để cô ta lại một mình. Cô ta đau buồn nốc cạn chai rượu vì bị từ chối. Đến khi về Lê Mạn còn định lừa anh mang khăn tắm tới phòng cô để hòng chén luôn cả anh. Nhưng Lộ Tấn rất tỉnh và đẹp trai nên từ chối ngay. Cô ta thấy hết hy vọng nên cũng thú nhận vụ nghe điện thoại của Thắng Nam rồi còn xóa lịch sử không cho anh biết. Sau đó Lộ Tấn biết chuyện ông Thắng Nam bị bệnh phải phẫu thuật. Ngay sau khi biết tin anh vội lên máy bay về nước. Ở bên này Tử Khiêm cùng Thắng Nam ra bên ngoài nói chuyện. Cậu giao cho cô một dự án bếp cá nhân vì nó là ước mơ của cô. Đổi lại cậu muốn cô giao bản thân cho cậu chăm sóc cô cả đời. Thế nhưng thứ cô giao lại cho cô lại là bản dự án. Cô từ chối luôn vì có bản dự án lại đòi cô giao cả thân thì cậu hơi khôn quá rồi. Lúc sau Thắng Nam ngồi một mình thì Lộ Tấn trở về. Anh vội chạy đến ôm lấy cô vào lòng nhưng cô lại bật khóc khi nhớ tới lời mẹ anh nói. Cô giận dỗi định bỏ về thì anh giữ lại làm cô thấy khó chịu. Anh chất vấn cô tại sao ông làm phẫu thuật mà không nói cho anh biết để cùng lo với cô. Thắng Nam lại kiên quyết không muốn anh phải bận tâm. Anh đoán ngay là mẹ mình đã làm khó dễ cho Thắng Nam. Anh liền bế cô lên con Ferrari của mình. Trong xe anh xin lỗi cô chân thành vì thời gian qua cô đã phải chịu nhiều thiệt thòi ấm ức. Nhưng từ giờ đã có anh sẽ ở cạnh cô cùng cô giải quyết vấn đề rồi cùng cô vượt qua khó khăn. Cô cũng dần nguôi ngoai hơn rồi về nhà nằm ngủ sau bao ngày mệt mỏi. Lúc sau Lộ Tấn đến tìm cậu Thắng Nam để hỏi nguyên nhân tại sao cô lại tránh né anh. Đã vậy chuyện phẫu thuật lại không thèm cho anh biết. Cậu cô cũng thấy kỳ lạ. Nhưng cậu cô khuyên anh trước mắt nên để ý chăm sóc tới ông nội cô và cho cô cảm giác được an toàn. Chứ không phải dựa vào mấy đống tiền khổng lồ của anh mà có thể làm Thắng Nam hết giận. Rồi sau đó Thắng Nam lại gọi cậu cô về tâm sự làm ông cậu phát mệt. Cô hỏi cậu mình liệu cô có hợp với Lộ Tấn không. Thế nhưng ông cậu lại khẳng định luôn là không hợp rồi khuyên cô chia tay. Cô bỗng hối hận khi hỏi câu đó vì cô vẫn còn yêu Lộ Tấn rất nhiều. Ông cậu thấy thế thì cũng giải thích cho cô hiểu lý do tại sao mà Lộ Tấn chọn cô. Mặc cho dù khoảng cách hai thế giới của họ có xa nhau thế nào. Sau một hồi được thông não cô cũng hiểu ra vấn đề rồi lại vui tươi hồn nhiên lại. Lộ Tấn về nhà định xách vali đi bụi thì mẹ anh gọi lại khuyên anh nên tỉnh táo lại. Anh liền nói với mẹ mình rằng đừng nên can thiệp vào chuyện tình cảm của mình và Thắng Nam thêm nữa và rời đi. Tối đó Lộ Tấn đến quán làm phục vụ giúp Thắng Nam mà hại cả quán không lấy một mống khách. Anh uất ức vì từ bé đến giờ chưa từng làm mà hôm nay vì cô mà anh phải đi bê đồ, phục vụ khách và còn lau bàn ăn khiến tay anh dính đầy mỡ. Cô thấy đáng thương quá nên cũng không trách anh nữa. Sau đó anh rủ cô đi hẹn hò, nhưng cô đòi quán phải đông khách thì mới chịu đồng ý. Vậy nên anh gọi nguyên một đám vệ sĩ đến ngồi chật cả quán ăn làm cô hơi bất ngờ. Cơ mà cả đám vệ sĩ đợi anh ra lệnh mới động đũa. Cô biết ngay do anh gọi nên nhắc anh lần sau đừng gian lận rồi đồng ý đi hẹn hò với anh. Sáng hôm sau bà dì kể cho ông nội Thắng Nam nghe chuyện tối qua. Nghe xong ông nhờ bà đi lấy cái chảo và thìa lớn của ông đến bệnh viện rồi cho Lộ Tấn đứng cầm lúc lâu. Trong phòng bệnh Lộ Tấn cầm chảo đến run cả tay. Ông để anh ngồi xuống rồi khuyên anh rằng trong tình yêu khác với công việc. Thay vì chỉ biết cắm đầu tiến lên thì nên biết lúc nào cần dừng lại ngắm nhìn người bên cạnh. Phải biết lúc nào cần quay lại xem mình bỏ lỡ điều gì. Rồi cùng dìu dắt nhau tiến về phía trước. Ông hy vọng anh có thể đối tốt với Thắng Nam vì cô đã chọn anh rồi. Anh cũng hứa với ông rằng sẽ anh không làm cho Thắng Nam phải thất vọng. Bên này thư ký Mạnh trở về nấu lẩu cho Chiêu Đệ. Rồi anh giúp cô ấy sửa mạng như đang ở nhà mình vậy.
Cô ấy nói rất thích ăn lẩu thì thư ký Mạnh liền nói sẽ nấu lẩu cho cô ấy cả đời. Câu nói ấy làm cho Chiêu Đệ hạnh phúc hôn anh luôn. Nụ hôn bất ngờ khiến anh có chút ngại ngùng đi sửa bồn cầu cho Chiêu Đệ. Cuối cùng hai người có một buổi sáng tuyệt vời với nhau. Bên này Lộ Tấn dẫn Thắng Nam đi tới địa điểm anh mua làm nhà hàng cho Thắng Nam. Anh cho cô xem bức tranh anh vẽ rồi dẫn cô đến dạy cô cách vẽ. Mặc dù cách vẽ có hơi tùy tiện, hai người hết té sơn rồi lại phun lên tường và lên cả áo. Khi mệt rồi thì bốn mắt nhìn nhau rồi lại lao vào hôn nhau. Khi đi shopping, Lộ Tấn đang nghe điện thoại bàn công việc thì thấy Thắng Nam rạng rỡ trong bộ váy trắng. Cảnh tượng đó làm anh đứng hình mất mấy giây. Anh rời đi mà còn không quên quay lại nhìn cô lưu luyến. Trong buổi tiệc thương gia của hội người Hoa, Lộ Tấn đang trên sân khấu đọc bài phát biểu thì bất ngờ Thắng Nam lộng lẫy trong bộ lễ phục xinh đẹp dạng người đi vào bước đến bên anh. Anh giới thiệu với mọi người Thắng Nam là vợ sắp cưới của anh, làm cho cô hơi bất ngờ mà lại rất hạnh phúc. Sau đó mẹ Lộ Tấn gọi anh ra nói chuyện. Anh nói anh bằng lòng chịu mọi hậu quả xảy đến. Anh chỉ mong bà sẽ chấp nhận cô và chúc phúc cho hai người. Bên này Thắng Nam đứng nói chuyện với Lộ Trinh. Cô bất ngờ khi biết cậu ta và Lộ Tấn là anh em cùng cha khác mẹ. Cậu kể cho cô biết ngày nhỏ Lộ Tấn đã bị dạy dỗ nghiêm khắc thế nào. Thế nhưng cậu lại không muốn như vậy vì không muốn trở nên giả tạo như đám người giàu xung quanh. Rồi cậu rủ cô cùng chơi xe đua đồ chơi với mình cho vui. Ở ngoài, Lộ Tấn đến nói chuyện với bố anh. Ông khuyên anh nên từ bỏ việc mua công ty của ông và hy vọng anh đừng gây thêm khó dễ cho đôi bên. Anh thì lại không cho là vậy mà lại càng muốn mua công ty của ông vì công ty ông sẽ giúp ích cho anh rất nhiều. Ông cay cú thách thức anh. Nhưng anh vì mối thù năm xưa bố anh đã bỏ mẹ con anh đi nên giờ đây anh càng phải làm điều đó. Trong bữa tiệc, Thắng Nam cùng Lộ Trinh làm loạn cả bữa tiệc vì chiếc ô tô đồ chơi làm Lộ Tấn giận dỗi. Về đến nhà anh cũng không thèm uống trà cô pha. Cô làm trò mà mặt anh vẫn lạnh lùng, cũng không thèm cười lấy một cái. Đến khi cô rủ đi tắm thì anh có hơi bất ngờ. Anh đi đến bế cô lên giường. Đã vậy anh còn cởi áo rồi đè cô ra làm Thắng Nam bối rối. Cô vội vàng xin lỗi anh vì đã trêu đùa và hứa sẽ không kết bạn với Lộ Trinh nữa. Anh nhắc nhở cô đừng quá thân thiết và phải giữ khoảng cách rồi mới chịu thả cô đi. Cô chạy ra còn mắng yêu anh một câu mới chịu. Hôm sau Chiêu Đệ đi làm thì nghe mọi người nói ở sảnh công ty có người chuẩn bị làm phép. Cô ấy tò mò liền cùng mọi người xuống xem. Đến nơi thì thấy một vòng tròn đầy hoa mà cứ như cái trận đồ bát quái. Bỗng nhiên thư ký Mạnh tiến đến đứng trước mặt Chiêu Đệ. Anh còn chuẩn bị cả bó hoa từ bò cuộn nấm để tặng Chiêu Đệ vì cô ấy rất thích ăn lẩu. Thư ký Mạnh quỳ xuống cầu hôn Chiêu Đệ với chiếc nhẫn kim cương nhưng cô lại bỏ đi mà không nói lời nào. Thư ký Mạnh buồn bã về quán lẩu. Anh lấy hết thịt trên bó hoa ra nhúng cho đỡ phí. Anh đau khổ bật khóc ngồi đó ăn nồi lẩu một mình vì bị Chiêu Đệ từ chối. Bên này Thắng Nam đang ngủ thì mẹ Lộ Tấn gọi điện đến làm cô tỉnh cả giấc. Bà muốn rủ cô cùng mình đi làm vườn thì cô đồng ý ngay. Hai người đến vườn rau của bà làm Thắng Nam bất ngờ. Vì vườn rau nhà bà cứ như cả một trang trại rau sạch nào đó. Bà cho cô biết ở đây đều là chuẩn bị cho Lộ Tấn có những nguyên liệu tốt nhất để anh ăn. Cô lấy làm lạ vì anh thường đâu có ăn ở nhà. Bà cũng nói luôn chỉ cần một ngày anh về thì đều phải trân trọng và chuẩn bị cho anh những món ăn tốt nhất. Bà nhờ cô nhổ hết đám cỏ dại. Trong lúc đó bà cũng không quên mỉa mai cô. Bà nói cô không biết thân phận lại còn đòi trèo cao như mấy cây cỏ dại. Lúc sau bà quay lại thì thấy cô đang nhổ luôn cả rau của bà đi làm bà tức lắm. Bà liền mắng cô không biết thế nào là cỏ sao. Cô liền bật lại bà luôn làm bà hết cãi nổi. Trở về nhà cô bị sốt luôn nhưng lại vui vẻ kể lại cho Lộ Tấn nghe. Rồi cô lại nũng nịu đòi anh đi mua trái cây đóng hộp cho mình. Vậy là anh về văn phòng rồi mua trái cây đến và tự làm luôn trái cây đóng hộp cho cô ăn. Đến tối anh đút cho cô ăn mà bị cô chê không ngon nên không dám nhận là mình làm. Rồi sau đó anh ở lại cả đêm với cô để chăm sóc cô. Thắng Nam tỉnh dậy thấy sáng sớm rồi mà anh vẫn ngồi làm việc. Nên cô tự trách bản thân vừa không hiểu chuyện lại còn tùy ý bắt anh ở lại với mình. Anh cũng an ủi cô. Rồi cô nằm cạnh anh ngắm nhìn anh làm việc đến khi ngủ gục đi mất. Hôm sau cô đến tìm cậu mình tâm sự vì thấy có lỗi với Lộ Tấn quá khi khiến anh phải vất vả nhiều. Cậu cô cũng an ủi mấy câu rồi khuyên cô đi nấu canh bồi bổ cho Lộ Tấn. Lúc sau Thắng Nam đến công ty Lộ Tấn để mang canh cho anh. Trùng hợp Lộ Tấn đang chuẩn bị ra ngoài nên anh đưa cô đi theo làm việc luôn. Trên xe anh bận rộn bàn công việc với Lê Mạn làm cho Thắng Nam ngồi bên có chút cô đơn. Về đến công ty Lộ Tấn ngồi trách mắng nhân viên làm việc tắc trách không chú ý để mất cơ hội thu mua công ty của bố anh. Tên trưởng nhóm còn muốn xin lỗi thì bị anh mắng cho thậm tệ. Thắng Nam ngồi sau cũng ngơ ngác vì dáng vẻ mạnh mẽ quyết đoán này của Lộ Tấn. Anh liền đuổi hết tất cả ra ngoài. Đang định đuổi việc hết cả đám thì quay lại nhìn thấy Thắng Nam. Thế nên anh mềm lòng đình chỉ tạm thời công việc của họ. Trở về Thắng Nam đi gặp cậu mình. Cô phấn khích kể cho ông cậu biết dáng vẻ nghiêm túc lạnh lùng khi làm việc của Lộ Tấn khiến cô mê như điếu đổ. Cô quyết định sẽ thay đổi bản thân trở thành một bà chủ khoan dung độ lượng đằng sau ông chủ đẹp trai lạnh lùng. Ở bên này Lộ Tấn ngồi họp trong công ty. Mọi người đều kêu gọi anh rút khỏi việc thu mua công ty của bố mình nhưng Lê Mạn lại phản đối. Họ đã cố gắng rất lâu rồi mà nay lại rút thì còn gì là mặt mũi. Lộ Tấn đã có kế sách riêng nên đuổi mọi người ra và yêu cầu Lê Mạn đặt vé máy bay sang Thái Lan gặp cô bồ ở bển. Anh còn bảo cô ta đi điều tra bên thứ ba đang muốn mua công ty của bố mình kia là ai. Hôm sau bố Lộ Tấn ở bệnh viện. Ông biết tin công ty mình hợp tác chấm dứt hợp đồng nên chỉ đành chấp nhận ngồi chờ để Lộ Tấn mua lại công ty mình.
Bất ngờ Lộ Trinh quay về thì cậu cho biết cậu vừa ở quán của Thắng Nam quay về. Ông chợt nhận ra cô là vị hôn thê của Lộ Tấn nên trong đầu tự nhiên có một kế hoạch nào đó. Ông liền đi tới nhà hàng tìm Thắng Nam để cô gọi Lộ Tấn đến. Anh đành kéo ông ra một bên nói chuyện riêng. Ông cầu xin anh tha cho công ty của ông nhưng anh vì quá hận ông mà không thể tha thứ. Anh có được như ngày hôm nay cũng là vì để một ngày vượt qua ông. Ông khuyên anh buông bỏ thù hận vì dẫu sao ông cũng là bố ruột anh. Anh không hề phủ nhận nhưng lại trách chính ông đã dạy cho mình cách trở nên vô tình như vậy. Thế nên anh nhất quyết không tha cho ông. Khi trở về anh tức giận trút hết lên chiếc bao cát. Đến khi tay chảy cả máu vẫn không dừng lại. Thằng Nam phải đi đến cản mãi anh mới chịu dừng. Rồi anh hôn cô để lấy lại bình tĩnh. Rồi hai người vật lộn với nhau ngay trên sàn đấm bốc. Sáng hôm sau Lộ Tấn đang hạnh phúc ôm Thắng Nam thì nhận được tin bố anh đã đi về với ông bà tổ tiên. Đám tang của ông được diễn ra ngay sau đó. Lộ Trinh đau buồn vì đến cuối đời rồi bố cậu vẫn bắt cậu phải giữ công ty của ông bằng được. Lộ Tấn và mẹ anh cũng đến tang lễ nhưng chỉ buồn bã đứng nhìn từ xa. Hôm sau Lộ Trinh đến tìm Lộ Tấn để xin anh trai mình dừng việc thu mua công ty của bố vì đó là tâm huyết cả đời của ông. Anh cũng vì muốn tốt nên mới quyết định thu mua. Anh khuyên cậu đừng dùng tình cảm gia đình ra nói chuyện làm ăn mà hãy chứng minh thực lực của bản thân. Nếu anh thấy cậu đủ bản lĩnh để dẫn dắt công ty của bố thì anh sẽ không mua nữa. Lộ Trinh lấy quyết tâm phải giữ bằng được công ty của bố. Hôm sau cậu đến nhận chức chủ tịch với diện mạo trưởng thành hơn rất nhiều. Bên này Lộ Tấn về nhà tạm biệt Thắng Nam để chuẩn bị đi công tác. Anh còn tặng cô chiếc thẻ ngân hàng VIP nhất để cô tùy ý tiêu xài. Anh rời đi làm cô có vẻ hơi hụt hẫng nhưng sau đó lại quay lại hôn cô rồi chiến đấu nốt trước khi đi. Bên này Lộ Trinh đang ở phòng họp. Mọi người đang đau đầu về vấn đề không có vốn và sắp bị công ty của Lộ Tấn mua lại. Đến lúc đó tất cả chỉ có nước cạp đất mà ăn thôi. Hôm sau Lộ Trinh hẹn bạn học của mình đến bàn công việc về kế hoạch hợp tác của mình và công ty bạn cậu. Lộ Tấn biết tin công ty của Lộ Trinh đang được tăng giá nên anh quyết tâm tăng giá để lấy bằng được công ty của cậu. Bên này Thắng Nam đi cổ vũ Lộ Trinh đua xe đến. Tối về cậu còn rủ cô đi ăn đêm cùng Chiêu Đệ và cậu Thắng Nam. Nhưng hai người kia không đi nên cậu đưa Thắng Nam đi. Khi đi lại còn khoác tay ngang lưng cô làm ông cậu đằng sau thấy không ổn nên gọi Thắng Nam về luôn. Hôm sau Lộ Trinh lại dạy Thắng Nam đua xe đồ chơi rồi cùng cô lắp ráp xe cả ngày rất vui vẻ. Khi ăn bánh lại còn lau kem bên miệng cô làm cô bối rối bỏ về mất. Cậu ngồi lại đó nhìn chiếc camera giấu kín ở bên mà đắc ý. Tối đến Lộ Trinh lại đến tìm Thắng Nam xin lỗi vì tưởng cô giận nhưng cô rộng lượng bỏ qua. Sau đó cô thấy lạ định mắng Lộ Trinh một trận vì tội bám theo cô cháu gái mãi đến tận đêm mà vẫn mò sang. Sau đó Lộ Trinh còn tặng cô một chiếc xe rồi cùng cô ngồi lắp ráp. Ông cậu cay cú ra ngoài gọi điện cho Lộ Tấn biết. Anh liền gọi cho Thắng Nam xem cô đang ở nhà với ai thì cô lại nói dối anh rằng ở nhà một mình. Lộ Trinh đi về cười đắc ý. Rồi Lộ Tấn bất ngờ nhận được bức ảnh Lộ Trinh cùng Thắng Nam đang thân mật với nhau. Hôm sau anh liền quay về tìm Thắng Nam. Anh chất vấn cô về bức ảnh nhưng cô lại chẳng thể giải thích được. Cô chỉ một mực khẳng định quan hệ của mình và Lộ Trinh không có gì sai trái. Lộ Tấn mệt mỏi nên đi về luôn mặc cho Thắng Nam có níu giữ. Lộ Tấn ra về mà tâm trạng buồn bã không thể tả. Lộ Trinh bên này cho người theo dõi nhất cử nhất động của Lộ Tấn. Hôm sau Thắng Nam chuẩn bị bàn tiệc đợi Lộ Tấn về nhưng anh lại từ chối cô luôn. Lộ Tấn đến gặp Lộ Trinh vì nghi ngờ chính cậu đã chụp bức ảnh đó. Anh khuyên cậu tránh xa Thắng Nam và dừng ngay lại chuyện này. Cậu lại tuyên bố với anh rằng mình thích Thắng Nam rồi trơ trẽn nói cô cũng rất thích mình. Cậu còn cho anh biết mẹ cậu cũng nhận Thắng Nam làm con dâu rồi. Thế nhưng mẹ anh lại không hề thích cô. Cậu mỉa mai anh không hợp với cô. Thế là bị ăn ngay quả đấm vào miệng. Trùng hợp Thắng Nam lúc này đến thấy anh đánh Lộ Trinh nên liền đỡ cậu dậy rồi trách móc Lộ Tấn. Anh tức giận vì bị trách lại còn thấy cô khoác tay Lộ Trinh thì liền bỏ đi. Lộ Trinh bên này lại nở nụ cười gian xảo rồi lại làm mặt đáng thương trước mặt Thắng Nam. Tối đó Lộ Tấn về nhà gặp Thắng Nam. Anh xin lỗi vì đã không giữ bình tĩnh. Cô cũng xin lỗi vì đã thân thiết với Lộ Trinh làm anh phải suy nghĩ nhiều. Anh cũng cho cô biết rằng mình trước giờ vẫn luôn tin tưởng cô, nhưng chỉ là anh ghen vì quá yêu cô nên mới như vậy. Sau đó hai người cũng hóa giải những hiểu lầm rồi tha thứ cho nhau. Hôm sau Lộ Trinh lại liên tục gọi điện làm phiền Thắng Nam. Đến tối về Lộ Trinh không gọi được cho Thắng Nam nên đến tìm cô. Cậu biết Lộ Tấn không cho cô gặp cậu nên cô đã cố tình tránh né cậu. Cậu liền bày bộ dạng đáng thương nói mình rất cô đơn nhưng sẽ không bao giờ đến quấy rầy cô nữa. Lộ Trinh định bỏ về thì Thắng Nam bất ngờ gọi cậu lại khiến cậu ta rất đắc ý. Rồi hai người đi uống rượu với nhau. Thắng Nam say xỉn luôn miệng nói xấu Lộ Tấn. Lộ Trinh thì vẫn giả bộ vui vẻ lắng nghe cô. Cho đến khi cô say nằm gục ra bàn Lộ Trinh mới cởi bỏ gương mặt giả tạo của mình. Bên này Chiêu Đệ buồn bã về nhà thì thư ký Mạnh đã ngồi đợi Chiêu Đệ ở cửa. Cô bỗng gọi thư ký Mạnh vào nhà nói chuyện. Thấy Chiêu Đệ buồn bã thư ký Mạnh bèn cố gắng an ủi cô. Chiêu Đệ lại nhớ lại lời của thư ký Mạnh nói sẽ nuôi mình. Cô thử hỏi thư ký Mạnh. Anh đứng lên tuyên bố anh vẫn sẽ nuôi Chiêu Đệ cả đời chỉ xin cô đồng ý gả cho mình. Thư ký Mạnh lấy nhẫn ra cầu hôn và nói với Chiêu Đệ rằng anh sẽ chăm sóc cô cả đời. Chiêu Đệ nghe lời thật lòng từ thư ký Mạnh thì hạnh phúc mà bật khóc. Anh ôm cô vào lòng. Bên này tưởng Lộ Trinh sẽ làm gì Thắng Nam đang say mà cậu lại đưa cô đến nhà Lộ Tấn. Rồi cậu còn tự tin nói nhường cô lại cho anh. Lộ Tấn trong phòng cay cú rơi nước mắt khi nghĩ đến lời của Lộ Trinh và những hành động Thắng Nam bảo vệ cậu trước đó. Mẹ Lộ Tấn bên ngoài thấy con trai mình đau khổ thì sáng hôm sau bà nói Thắng Nam hãy đi giải thích rõ ràng cho Lộ Tấn.
Cô liền gọi cho anh mà không được. Lúc sau cô tìm đến Lộ Trinh rồi lôi cậu cùng đến giải thích rõ ràng chuyện tối qua cho Lộ Tấn. Đến công ty Lộ Trinh thấy Lộ Tấn đến thì cố tình ngáng chân làm thằng Nam vấp rồi ôm lấy cô. Thằng Nam liền lập tức đến giải thích về tình huống vừa rồi nhưng anh không muốn nghe rồi lạnh lùng rời đi. Khi anh nhìn lại Lộ Trinh còn cố ra vẻ để chọc giận Lộ Tấn rồi lại thừa cơ đến an ủi thằng Nam. Lộ Tấn trở về văn phòng đang buồn bã về chuyện của thằng Nam. Thư ký Mạnh đến xin ứng chức 10 năm lương để mua nhà rồi cưới chiêu đệ, nên anh cho hẳn gấp đôi vì thấy thư ký Mạnh quá chân thành. Thư ký Mạnh xúc động quá nên liền khóc lóc chạy đến ôm hôn Lộ Tấn rồi mới chịu đi. Bên này Lộ Trinh ngồi khuyên thằng Nam nên tìm Lộ Tấn nói chuyện cho rõ ràng. Dẫu sao cũng không thể cứ lặng im như vậy. Một là yêu nhau, hai là chia tay để cậu còn được hưởng sái. Rồi cậu còn đòi đưa cô đi để trêu tức Lộ Tấn. Tối đó thằng Nam đến tìm Lộ Tấn nói chuyện. Cô muốn anh giải thích rõ ràng. Tại sao vẫn cứ lạnh nhạt với nhau dù cô đã giải thích rất rõ ràng với anh rồi. Anh thấy xe của Lộ Trinh đỗ gần đó nên thất vọng không muốn nói chuyện với cô nữa. Anh bảo cô về nhà rồi đi vào trong. Thằng Nam thất vọng đi về nói với Lộ Trinh rằng cô không muốn gặp Lộ Tấn. Cậu khuyên cô nên đi du lịch rồi nói sẽ chăm sóc con rùa cho cô. Thế nên cô liền đưa Lộ Trinh chìa khóa dự phòng. Sáng hôm sau Lộ Tấn đến nhà tìm thằng Nam nhưng thấy Lộ Trinh ở đó. Hắn còn trơ trẽn nói cô nhờ hắn đến dọn dẹp hết đồ. Rồi còn bức ảnh của cô chụp chung với Lộ Tấn nữa. Hắn liền vứt bức ảnh vào thùng rác để khiêu khích anh. Hôm sau đến công ty Lộ Trinh ở dưới khiêu khích Lộ Tấn chuyện hắn đưa thằng Nam về khi cô say xỉn. Ở trong phòng họp Lộ Tấn được bầu làm chủ tịch hội đồng quản trị mới. Khi chuẩn bị cho bầu lại hội đồng quản trị thì Lộ Trinh ngăn lại. Hắn cho anh xem bản kế hoạch dự án mới và phân tích rằng anh đang không còn tiền để rót vốn vào dự án đó. Lộ Tấn thấy vậy thì cho mọi người ra ngoài để nói chuyện riêng với Lộ Trinh. Lúc này hắn cười đắc ý. Lộ Tấn hỏi hắn bắt đầu từ bao giờ. Hắn nói cho anh biết mối quan hệ của hắn và thằng Nam căn bản từ ban đầu chưa có gì xảy ra. Còn nếu xét về góc độ công việc thì mọi chuyện bắt đầu kể từ khi hắn đến cầu xin anh tha cho công ty của mình dưới danh nghĩa của một người em trai. Lúc này Lộ Tấn cũng thú nhận bản thân không thể làm đúng như những gì mình đã từng nói. Mỗi khi quyết định anh vẫn đặt tình cảm của mình lên trên hết. Nghe đến đây Lộ Trinh bỗng bật cười như để ươi ăn phải bà. Sau bao nhiêu năm tôn thờ anh trai cùng cha khác mẹ như một vị thần, cuối cùng cũng có ngày hắn thấy anh làm trái với nguyên tắc của mình. Thế nhưng cái gì cũng có ngoại lệ. Trong công việc mọi người có thể làm gì anh cũng được. Thế nhưng không một ai được phép động tới người anh yêu. Thằng Nam chính là điểm yếu duy nhất của anh. Lộ Trinh biết Lộ Tấn thật lòng thật dạ yêu thằng Nam. Chính vì vậy hắn mới lợi dụng cô để gài bẫy anh trai mình. Chuyện đã đến nước này Lộ Tấn cũng quyết định lật bài ngửa cho Lộ Trinh biết. Thật ra ngay từ đầu anh đã đoán được mưu hành kế bẩn của hắn. Anh biết hắn muốn dùng số tiền vi phạm hợp đồng siêu to khổng lồ kia để ép anh vào đường cùng. Thế nhưng màn thưa làm sao che nổi mắt thánh. Sau khi biết chuyện Lộ Tấn đã ra tay nắm toàn bộ quyền kiểm soát, lúc này Lộ Tấn gọi người bạn đã giúp Lộ Trinh tới. Anh quyết định ký hợp đồng hợp tác với công ty của người đó. Thế nên đống đơn kiện mà Lộ Trinh đang giữ trong tay giờ chẳng khác gì mớ giấy lộn. Biết bản thân bị Lộ Tấn rất mũi, Lộ Trinh bỗng ngơ ngác như một chú chó mắt lác. Hắn ngồi lặng thinh nhìn tất cả công sức của bản thân vụt mất trong tay anh trai. Lúc này Lộ Tấn cũng nói cho Lộ Trinh biết anh đã phát hiện chuyện hắn theo dõi anh như thế nào. Sau khi giải quyết ổn thỏa mọi chuyện, Lộ Tấn liền tới tìm thằng Nam. Nhìn thấy bản mặt đáng ghét của anh, thằng Nam tức giận ném hết đồ đạc vào người anh. Lộ Tấn không né tránh mà tiến tới ôm cô vào lòng. Anh xin cô hãy nấu cho anh một bát mì. Thấy cô không chịu, anh liền bế cô vào phòng. Bên này Lộ Trinh vẫn đang ngồi thẫn thờ trong gara xe của mình. Hắn ôm lấy mẹ mà bật khóc nức nở như một đứa trẻ. Dù đã cố hết sức nhưng Lộ Trinh vẫn không thể giữ lại công ty. Sáng hôm sau, thằng Nam hạnh phúc ngắm khuôn mặt đang ngủ say của người mình yêu. Lộ Tấn hạnh phúc ôm thằng Nam vào lòng. Sau đó anh giúp cô búi tóc bằng chiếc thìa của mình, hệt như cách cô đã làm khi nấu ăn trong quán ăn của ông mình. Hóa ra Lộ Tấn đã đem lòng si mê thằng Nam kể từ giây phút đó. Ngay trong ngày hôm đó, Lộ Tấn tới tìm Lộ Trinh. Hắn cho anh biết hắn sẽ dứt áo ra đi nhưng anh không cho phép hắn làm điều đó. Hắn phải ở lại đây quản lý công ty thay anh. Nhân cơ hội này, Lộ Tấn cũng nói lời xin lỗi Lộ Trinh khi anh đã không làm tròn trách nhiệm của một người anh. Nghe đến đây Lộ Trinh như muốn òa khóc. Sau bao chuyện sai trái hắn làm, anh trai hắn vẫn tốt với hắn như vậy. Cuối cùng hận thù trong lòng hai anh em cũng được hóa giải. Cuối cùng Lộ Trinh cũng có thể gọi Lộ Tấn hai tiếng anh trai. Bên này thằng Nam được mẹ Lộ Tấn gọi tới nói chuyện. Bà nói bà dự định sẽ cùng Lộ Tấn tới Thụy Sĩ sinh sống. Thế nên bà sẽ bắt Lộ Tấn phải lựa chọn giữa mẹ và người con gái mình yêu. Nghe đến đây thằng Nam bỗng bật khóc. Cô chấp nhận buông bỏ Lộ Tấn để anh được ở bên mẹ mình. Cô chỉ hy vọng sau này nếu có hạnh phúc thì bà cũng không nên quên công lao của cô, bởi vì chính cô đã nhường lại cho bà hạnh phúc này. Sau khi biết tin mẹ mình gọi thằng Nam tới nói chuyện, Lộ Tấn lập tức quay về tìm cô. Thế nhưng khi tới nơi anh lại chẳng thấy cô đâu. Chỉ thấy mẹ mình mỉm cười mà nói rằng bà rất hài lòng về con dâu của mình. Nói rồi bà kêu Lộ Tấn đi mời thằng Nam tới nhà ăn tối. Lúc này thằng Nam đã sắp xếp xong hành lý. Cô đang định rời đi thì Lộ Tấn tìm tới cửa. Thấy thằng Nam định rời đi, Lộ Tấn thắc mắc không biết cô có thật lòng yêu anh không. Mặc dù rất yêu anh nhưng thằng Nam không muốn Lộ Tấn phải khó xử. Bên tình bên hiếu thật khó để có thể lựa chọn. Lúc này Lộ Tấn nói lại những lời nói của mẹ mình. Mẹ anh không cần thằng Nam nhường hạnh phúc lại cho mình.
bà chỉ cần cô tới nhà bà ăn tối mà thôi. Biết tin mẹ Lộ Tấn cuối cùng cũng chấp nhận mình thắng nam vui mừng khôn xiết. Đang định quay vào cất vali hành lý thì Lộ Tấn kéo cả người cả của tới nhà anh. Nhìn thấy cô con dâu tương lai, mẹ Lộ Tấn cười tươi như hoa. Bà hào hứng muốn đích thân xuống bếp nấu tiệc chiêu đãi cô. Ngay đến cả Lộ Tấn cũng phải thán phục thắng nam. Vài ngày sau, lễ khai trương quán ăn của thắng nam và Lộ Tấn diễn ra đúng như đã hẹn. Ai nấy đều tới chúc mừng hai người. Thư ký Mạnh còn mang theo cả giấy đăng ký kết hôn tới khẻ Lộ Tấn và thắng nam. Thư ký Mạnh cho biết anh và Chiêu Đệ sắp kết hôn. Khi tiệc đã sắp tàn, Lộ Tấn kéo thắng nam tới trước một chiếc bánh kem. Bên trên chiếc bánh có một chiếc Ferrari. Đó chính là chiếc xe đã bị thắng nam rắc bột mì ngay trong lần đầu hai người gặp mặt. Thế rồi Lộ Tấn đặt chiếc nhẫn lên muốn cầu hôn người con gái anh yêu. Cả hai người cứ như vậy mà hạnh phúc bên nhau đến cuối đời. Bộ phim đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy hay thì hãy cho chúng một like và một subscribe để tiếp thêm động lực nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.